Mày buông bố tao ra. Bố. Hoắc Tranh, rốt cuộc tôi đã làm gì sai? Đã làm gì có lỗi với anh mà anh đối xử với tôi như vậy? Cưới cô vốn dĩ chỉ là để báo thù cái người cha ghê tởm của cô. Muốn trách thì chỉ có thể trách cô sinh ra trong nhà họ Nam. Anh có ý gì? Phế chân nó cho tao, tống vào tù. Nam Cẩn Chi, đây là món quà cuối cùng tôi tặng cho ông. Đừng mà. Đại tiểu thư, buông tôi ra. Đại tiểu thư. Bố. Bố yên tâm, con nhất định sẽ tìm ra người hãm hại bố, người làm sụp đổ tập đoàn Nam Thị của chúng ta. Không một ai chạy thoát được đâu. Hoắc tổng. Bảo với bảo vệ đuổi ra ngoài cho tôi. Vâng. Đã nói với cô rồi, Hoắc tổng anh ấy không gặp ai hết. Mau đi đi, nếu không tôi không khách sáo với cô đâu. Hoắc Tranh, tại sao anh không dám gặp tôi? Anh chột dạ hay sợ hãi? Này, tôi bảo cô im đi. Tin không tôi tống cô vào đồn cảnh sát. Đừng đánh. Còn không mau đi đi. Tôi khinh. Thật xui xẻo. Hoắc Tranh, tôi sẽ không bỏ cuộc đâu. Anh cứ chờ đấy. Nghe nói tối nay sảnh mẫu đơn có một nhân vật lớn đến. Tôi biết, lão tổng Hoắc Thị, thủ phú Giang Thành đó. Nghe nói người này không chỉ ra tay hào phóng mà người còn đẹp trai nữa. Vậy tối nay có thể kiếm được bao nhiêu? Phải xem vị kim chủ này thôi. Lát nữa phải biểu hiện thật tốt mới được. Đúng vậy. Đi thôi. Sảnh mẫu đơn. Cô là người mới đến hôm nay phải không? Tôi vừa hay hôm nay lộ đau bụng. Mau vào phòng để trang điểm đi. Mau chóng lên, thời gian không chờ đợi ai đâu. Bây giờ điều kiện ở hội sở càng ngày càng kém nhỉ? Ai cũng có thể vào được. Đúng vậy, ngay cả người què cũng có thể leo lên quyền quý. Hoắc tổng, tôi vừa nghe nói có một người phụ nữ đến tìm anh, nhưng bị anh từ chối rồi. Buôn dư lên một chút, là ai vậy? Vương tổng nghĩ là ai? Tôi chỉ tò mò hỏi thôi. Vương tổng đã tò mò như vậy, chỉ bằng tự mình ra ngoài xem thử. Cái này, bài này tệ quá. Không chờ nữa nha, Vương tổng. Không phải nói gần đây mới đến một lô vũ nương sao? Chúng tôi đợi lâu như vậy rồi, không cho mọi người mở rộng tầm mắt một chút sao? Đi ngay đây. Tôi đi gọi họ đến ngay. The film was translated and narrated by M Media. Hoắc tổng, Tưởng phó tổng, lô vũ nữ này ai nấy đều eo thon dáng mềm, mềm mại như nước ấy. Nhạc lên. Cái cô vũ nữ này cảm giác không tệ đấy chứ, chỉ là không biết dưới lớp mặt nạ trông như thế nào thôi. Tưởng phó tổng thích. Chuyện này còn không đơn giản sao? Đợi nhảy xong sẽ sắp xếp cho Tưởng phó tổng, đảm bảo khiến Tưởng phó tổng hôm nay hài lòng.
Mắt nhìn của anh càng ngày càng kém đi rồi đấy. Một người què cũng lọt được vào mắt xanh của các người. Người què. Hoắc tổng, cô vũ nữ này nhảy tốt như vậy, sao có thể là người què được chứ? Cô nhảy cái gì thế hả? Còn không mau thể hiện chút bản lĩnh thật sự cho Hoắc tổng xem. Vâng. Sao thế này? Ai lại chọc giận anh rồi? Hoắc tổng, nếu như ngài cảm thấy bọn họ nhảy không tốt, vậy tôi bảo họ đi, đổi một loạt khác. Loạt sau đảm bảo ngài hài lòng. Cô ta ở lại, những người khác ra ngoài hết cho tôi. Cô nàng này anh quen sao? Còn ngây ra đó làm gì? Đi, đi hết đi. Không cần đâu. Đây không phải là đại tiểu thư Nam gia trước kia. Hoắc tổng, vợ cũ của ngài sao? Vợ cũ? Còn chưa ly hôn mà. Tính cái loại vợ cũ gì chứ? Xin lỗi, có người không muốn gặp tôi. Vậy thì tôi chỉ có thể dùng cách này để trà trộn vào đây. Không sao, mọi người cứ tiếp tục ở lại chơi đi, để tôi góp vui cho mọi người. Như vậy cô có biết đây là nơi nào không? Cô cởi cho ai xem đấy? Vừa nãy mọi người xem không phải rất vui sao? Tôi không có xem. Hoắc tổng, tôi bị mù rồi. Tôi không thấy gì cả. Nam Hy, cô không muốn cái chân còn lại nữa đúng không? Đến ngày hôm nay, anh nghĩ rằng tôi vẫn còn sợ anh sao? Buông ra. Anh không phải muốn kết hôn với Diệp Khả Hân sao? Tôi đến là để tác thành cho anh. Anh nhìn cho rõ. Là tôi muốn ly hôn với anh. Là tôi đá anh. Bao nhiêu năm như vậy, ngoài chiếc nhẫn này, anh cũng chưa từng tặng tôi bất cứ món quà nào. Bây giờ tôi trả lại cho anh. Dù sao cũng ly hôn rồi, giữ lại nó cũng chẳng có tác dụng gì. Chi bằng hủy nó đi. Anh thấy sao? Cô Nam, cô muốn làm gì? Có gì từ từ nói. Cô đừng động tay động chân. Hoắc tổng, anh mau tránh ra đi. Vỡ rồi. Đây không phải là kim cương sao? Sao lại? Xem ra chất lượng viên kim cương này cũng bình thường thôi. Hoắc Tranh, anh còn có gì là thật nữa? Mấy người xem đủ chưa? Xem đủ rồi, đi thôi. Mau lên, đi hết đi. Xem ra 2 năm nay, sự trừng phạt của tôi dành cho cô vẫn còn quá nhẹ. Đã muốn tìm đến cái mất mạng, vậy thì tôi sẽ tác thành cho cô. Chi bằng anh cứ lấy mạng tôi đi. Lấy mạng cô quá hời cho cô rồi. Mạng của cô đáng giá bao nhiêu tiền chứ? Cô không phải thích cởi sao? Tôi cho cô tọa nguyện, cho cô cởi cho đã. Trốn cái gì? Nhìn tôi này, tôi ghê tởm anh. Ghê tởm. Trước đây lúc cô cầu xin tôi muốn cô thì sao? Trước đây anh không xứng nhắc đến chuyện trước đây. Trước đây ba tôi xem anh như con trai ruột đối đãi, thậm chí còn chuẩn bị giao Nam Thị cho anh tiếp quản. Còn anh thì sao? Anh đã làm gì? Anh ép mất mạng ông ấy. Anh đúng là người vong ân bội nghĩa, đối xử tốt vẫn phản bội. 2 năm rồi, tôi vẫn luôn không hiểu tại sao anh lại làm như vậy. Nếu hôm nay phải mất mạng, thì hãy cho tôi mất mạng một cách rõ ràng. Cô căn bản không xứng để biết
Cô chỉ cần biết, tất cả những gì cô phải chịu đựng đều là báo ứng của Nam thị các người. Báo ứng. Tiếp tục đi. Sao không tiếp tục nữa? Vết thương trên người tôi đều là do anh ban cho. Hoắc tiên sinh, anh thích thú ngắm nhìn kiệt tác của mình lắm sao? Cô đúng là khiến người ta chán ghét đến tận cùng. Cút ra ngoài cho tôi. Chỉ cần anh ký vào đơn ly hôn, tôi bảo đảm tôi sẽ không để cái mặt ghê tởm này của tôi xuất hiện trước mặt anh nữa. Giấy thỏa thuận ly hôn. Nam Hy, cô thật sự đã ra tù rồi. Các người đã làm gì rồi? Cô nói xem. Loại đàn bà trơ trẽn như cô, vậy cũng không bằng cô, đại tiểu thư Diệp gia, để chen chân vào cuộc hôn nhân của tôi, mượn danh nghĩa hợp tác, hết lần này đến lần khác leo lên giường của chồng tôi. Cô tưởng tôi không biết sao? Cô, chúc mừng cô nhé, đã thành công chuyển chính thức rồi đấy. Nhưng mà ở chỗ tôi, anh ta cùng lắm cũng chỉ là một tên rác rưởi. Diệp tiểu thư, thật sự cảm ơn cô đã giúp tôi nhặt đi thứ rác rưởi này. Cô tránh ra. Hoắc Tranh, đợi đến khi lấy lại được căn nhà của ba, vở kịch hay của chúng ta mới chính thức bắt đầu. Là tôi muốn ly hôn với anh. The film was translated Là tôi and narrated đã by anh. Media. Chỉ cần anh ký vào đơn ly hôn, tôi bảo đảm tôi sẽ không để cái mặt ghê tởm này của tôi xuất hiện trước mặt anh nữa. Đây chính là căn nhà mà cô ta muốn có được trong thỏa thuận ly hôn. Hoắc Tranh. Vâng Hoắc tổng. Căn nhà này vốn dĩ là thuộc về Nam tiểu thư đứng tên mẹ cô ấy. Sau này sau khi mẹ cô ấy qua đời, Nam Cẩn Chi đã chuyển nhượng căn nhà này cho cô ấy. Có lẽ là có ý nghĩa đặc biệt gì đó. Cô ta lại làm ầm ĩ lên một trận như vậy. Nói cho cùng, cũng chỉ là để giữ lại căn nhà này. Đúng là tính toán một nước cờ hay. Đồ mà sát nhân để lại, dựa vào cái gì mà để lại cho cô ta làm kỷ niệm? Hủy hết tất cả thì sẽ không còn nhớ gì nữa. Đúng là điên rồi. Sao tôi có thể nghĩ đến người đàn ông này? Di ảnh của ba vẫn còn ở bên trong. Ai đó? Làm gì vậy? Đứng lại. Tôi có đồ vẫn còn ở bên trong. Đồ gì? Bên trong toàn là đồ của Hoắc tiên sinh. Cút ngay. Nhìn cái gì mà nhìn? Nếu không phải thấy cô là phụ nữ, tôi đã báo cảnh sát rồi. Cút.
Chú Kiều. Chú Kiều. Cô gọi ai đấy? Xin lỗi, tôi nhận nhầm người rồi. Được, biết rồi. Hoắc tổng, Kiều Minh Viễn vừa gọi điện thoại tới, nói là nguyện ý đem Kiều thị tập đoàn toàn quyền chuyển nhượng, bán với giá thấp. Nhưng điều kiện là trong vòng 1 tháng phải nhanh chóng chuyển khoản. Ông ta gấp rút cần tiền. Vâng, có thể nói là vô cùng gấp rút. Hơn nữa, hắn còn muốn chúng ta chia làm 2 lần chuyển khoản. 1 lần nước ngoài, 1 lần trong nước. Trước khi nam tiểu thư này ra tù, cũng không thấy anh ta có động tĩnh gì. Bây giờ nam tiểu thư vừa ra ngoài, sao anh ta lại... Hoắc tổng, vết thương của anh không sao chứ? Không sao. Cô ta mấy ngày nay luôn ở đây sao? Đúng vậy, sáng hôm nay Kiều Minh Viễn còn nhắc tới chuyện này với tôi, nhưng lúc đó anh đang họp nên tôi không báo cáo với anh. Cô ta đúng là giống hệt cha mình, cứng đầu cứng cổ. Nam Hy, nói thật cho cô biết, Chủ tịch Kiều đã đi rồi. Cô ở đây canh giữ cũng vô ích thôi. Chỉ cần nơi này còn họ Kiều, ông ta rồi sẽ đến thôi. Cô gái này sao lại cố chấp như vậy chứ? Hoắc tổng, đó là xe của Diệp tiểu thư. Cho dù ông ta có đến, cô cũng không gặp được ông ta đâu. Nam Hy, lại gặp nhau rồi. Lời vừa rồi của cô là có ý gì? Nếu Kiều Minh Viễn thật sự muốn Tiểu Tranh mua cổ phần của ông ta, thì sẽ không có khả năng đến để cô gặp đâu. Động não đi. Cho dù cô có ở đây đợi đến mất mạng, cô cũng không gặp được ông ta đâu. Ăn xin. Mấy món ăn này là đại tiểu thư nhà ta thưởng cho cô đấy, là từ nhà hàng cao cấp gói mang về đấy. Ngồi tù 2 năm rồi, cũng nên ăn chút gì đó ngon đi chứ. Đừng khách sáo. Ăn đi. Sao nào? Trước kia ăn sơn hào hải vị quen rồi, không nuốt nổi đồ ăn cho chó nữa sao? Làm gì đấy? Buông tôi ra. Nam Hy, cô cũng có ngày hôm nay. Nghĩ lại lúc trước cô là đại tiểu thư Nam gia, tại các buổi tiệc thì nổi bật vô cùng, được vạn người ngưỡng mộ. Đã bao giờ nghĩ tới bản thân mình cũng có ngày hôm nay không? Hoắc tổng, cô Diệp này bình thường nhìn dịu dàng lương thiện, không ngờ sau lưng lại độc ác như vậy, lại ra tay tàn độc với nam tiểu thư. Nam Hy, tất cả những điều này đều chỉ là do cô tự làm tự chịu. Buông tôi ra. Chẳng phải chỉ là ăn cơm thôi sao? Đằng nào cô Diệp cũng đã đưa đến tận miệng rồi. Tôi ăn. Còn không? Đừng ăn nữa. Sao? Chẳng lẽ cô Diệp quá mức đói khát đến mất lý trí rồi sao? Sao bây giờ lại bắt đầu tranh ăn với chó thế này? Nam Hy, tôi thấy cô điên rồi. Thảo nào đến cả loại video đó cũng dám tung lên mạng, thật là không biết xấu hổ. Cô đã thành ra như thế này thì cũng đừng mạnh miệng nữa. Nói đi,
Cô tìm tôi rốt cuộc là muốn gì? Lấy chi phiếu ra đây. Nói đi. Cần bao nhiêu tiền thì mới chịu ly hôn với Tiểu Tranh? Thì ra cô tìm tôi là vì chuyện này. Nhưng mà cô Diệp này, nhờ người thì phải có thái độ nhờ người chứ. Hành vi vừa rồi của cô tôi không thích. Nam Hy, cô đừng có muốn uống rượu phạt. Nhanh lên. Rốt cuộc cần bao nhiêu tiền thì mới chịu ly hôn? Thứ tôi muốn e là cô không cho nổi. Bây giờ người không chịu ly hôn không phải là tôi, mà là Hoắc Tranh. Chẳng phải chỉ là một căn nhà tồi tàn thôi sao? Tôi có thể sắp xếp cho cô một nơi ở tốt hơn. Không cần. Cô cho rằng tôi chỉ có con đường đợi cô ly hôn với Tiểu Tranh thôi sao? Tôi muốn thuận lợi trở thành Hoắc Thái Thái, cũng chưa chắc cần Tiểu Tranh ly hôn. Để cô tử vong cũng được mà. Cô cười cái gì? Bạch Nguyệt Quang mà Hoắc Tranh đã tìm biết bao năm lại là cái loại hàng như cô. Sao Nam Hy lại biết chuyện này? Cô ta biết Bạch Nguyệt Quang này là tôi giả mạo. Không thể nào. Chẳng phải cô chỉ dựa vào chút tình cảm cũ với Hoắc Tranh mới có được một chỗ đứng trong giới danh môn Giang Thành này sao? Nói trắng ra, gọi cô một tiếng Diệp gia đại tiểu thư là tân bốc cô đấy. Cô im miệng. Sao? Chạm đến chỗ đau của cô rồi sao? Nhắc đến chuyện cũ với Hoắc Tranh, nhìn bộ dạng này của cô, Hoắc Tranh thật sự xác định bản thân không tìm sai người chứ? Tôi bảo cô im miệng. Cô im miệng cho tôi. Sao người phụ nữ này bây giờ giống bà điên vậy, khắp nơi cắn loạn người? Đồ ngốc, còn không mau đuổi theo. Vâng, đại tiểu thư. Bắt lấy cô ta, lột lưỡi cô ta cho tôi. Theo sát. Vâng. Chạy đi đâu? Các người cũng chỉ là làm việc vì tiền, không cần phải bán mạng. Các người tin hay không? Nếu hôm nay tôi xảy ra chuyện gì, Diệp Khả Hân nhất định sẽ đem tất cả trách nhiệm đẩy lên người các người, để các người gánh tội ngồi tù. Các người còn ngẩn người ra làm gì? Ai bắt được cô ta trước, tôi cho người đó 200.000 tệ. 200.000 tệ. The film was translated and narrated by M Media. Nam Hy, sao cô lại ở đây? Cô không sao chứ? Cẩn thận. Lục Lăng Phong, anh không phải đi nước ngoài tham gia thi đấu sao? Sao, đây là bỏ thi đấu rồi? Trong mắt tôi, tất cả các cuộc thi đấu đều không quan trọng bằng cô ấy. Một người phụ nữ từng ngồi tù, đáng để anh vì cô ta làm như vậy sao? Đáng hay không đến lượt cô nói. Món nợ hôm nay tôi nhớ kỹ rồi. Sau này có dịp tôi sẽ tìm cô tính sổ. Đi, chúng ta về nhà. Đứng lại. Tiểu Tranh. Lục thiếu, anh chuẩn bị dẫn vợ cũ của tôi đi đâu đấy? Anh muốn làm gì? Anh còn chưa trả lời câu hỏi vừa rồi của tôi. Hoắc tổng đã nói là vợ cũ rồi. Vậy thì liên quan gì đến anh? Anh tính là cái thá gì? Hơn nữa tôi và vị hôn thê của tôi đi đâu, cần phải báo cáo với chồng trước như anh sao? Vị hôn thê. Nam Hy, đây chính là lý do mà cô nhất định phải ly hôn sao? Thì ra là leo lên được Lục gia. Lục Lăng Phong, tôi thấy anh điên rồi. Một người phụ nữ đã ly hôn, từng ngồi tù, còn đang gánh một khoản nợ khổng lồ, anh vậy mà lại muốn cưới cô ta. Tôi cầu còn không được. Cầu còn không được. Mẹ của anh, Lục phu nhân, sẽ không nghĩ như vậy đâu. Chuyện nhà của Lục gia chúng tôi vẫn không cần Hoắc tổng ngài phải lo lắng. Sau này khi tôi và Nam Hy đại hôn, sẽ gửi thiệp mời cho Hoắc tổng ngài, nhớ đến uống rượu mừng.
Phải rồi Hoắc tổng, vừa rồi không cẩn thận đụng hỏng xe yêu của anh rồi. Đợi đến khi tôi và Nam Hy kết hôn, anh không cần phải mừng cưới đâu, xem như là trừ tiền mừng. Gặp lại sau. Tiểu Tranh, cứ để bọn họ đi như vậy sao? Sao cô lại ở đây? Tôi đến để khuyên Nam Hy, muốn cô ấy ra mặt làm rõ tin tức. Ai ngờ cô ta lại ghi hận trong lòng với tôi, cắn tôi như chó điên vậy. Nhất thời tôi không nhịn được, nên mới tìm người dạy dỗ cô ta một chút. Tiểu Tranh, anh sẽ không giận chứ? Cô ta chắc không bị thương gì đâu. Bị thương thì sao? Cũng chỉ là dạy dỗ một chút, loại phụ nữ thấp hèn dám mạo phạm em thôi. Em là vị hôn thê của anh, em có quyền đó. Tiểu Tranh, em biết ngay là anh sẽ không trách em mà. Con đến đó cắn tay em rách cả rồi. Đau quá. Đi thôi, anh đưa em đến bệnh viện xem. Nam Hy, cô tưởng chỉ dựa vào Lục Lăng Phong là có thể bảo vệ được cô sao? Sao anh lại về rồi? Vì em mà bỏ cuộc thi, không đáng. Lần này anh về, không chỉ vì em, mà còn vì chính anh nữa. Là sao? Đây là tiền thưởng cuộc thi của anh. Lúc trước là em động viên anh đi đua xe, cũng là em lúc nhà anh tài khoản bị đóng băng, lén lút đưa cho anh khoản tiền đầu tiên để sửa xe đua. Nam Hy, anh có được ngày hôm nay, tất cả là nhờ em, cho nên anh có được ngày hôm nay đều là nhờ nỗ lực của bản thân anh. Nam Hy, quan hệ của chúng ta bây giờ cần phải khách sáo vậy sao? Thật ra anh ra nước ngoài nhiều năm như vậy, cũng đang điều tra chuyện của bá phụ năm xưa. The film was translated and narrated by M Media. Tôi ra ngoài mua chút đồ. Em nhớ ăn sáng đấy. Anh làm đó không được lãng phí. Chân tuy rằng bị thương không nặng, nhưng cũng đừng đi lại lung tung, phải dưỡng cho tốt. Đúng rồi, thẻ không có mật mã, cứ thoải mái mà dùng. Từ hôm nay trở đi, thiếu gia đây nuôi em. Anh đi đâu vậy? Đợi chút. Lục.
Tôi chỉ có một đứa con trai là Lăng Phong. Tương lai nó còn phải kế thừa Lục gia. Tôi tuyệt đối không cho phép một người phụ nữ từng ngồi tù bước chân vào cửa Lục gia tôi. Lục bá mẫu, cháu nghĩ bác đã hiểu lầm rồi. Cháu và Lăng Phong là quan hệ bạn bè. Bạn bè. Bạn bè. Nó sẽ đưa thẻ ngân hàng cho cô, còn cho cô mặc quần áo thân mật như vậy sao? Còn cho cô cùng nó ngủ trên cùng một giường sao? Chúng tôi không có. Không có. Cô nghĩ tôi mù chắc. Cháu nghĩ bác thật sự là đủ rồi. The film was translated and narrated by M Media. Đây là 50 vạn. Bà, ý của bà là gì? Chẳng phải mấy cô gái bán hoa đều cần tiền mua vui sao? Nam tiểu thư, giá của cô là bao nhiêu vậy? 50 vạn này có đủ cho cô tối hôm qua ở bên con trai tôi ngủ một đêm không hả? Bà lại nghĩ về tôi như vậy sao? Cô còn thật sự cho rằng mình là đại tiểu thư Nam gia, cao cao tại thượng, được người người theo đuổi sao? Một người vừa mới ra tù, không có gì trong tay như cô, cho cô 50 vạn này đã là nể mặt cô lắm rồi. Mẹ, sao mẹ lại đến đây? Nam tiểu thư, còn không đi? Sao? Tiền cho ít quá sao? Gái đã qua một đời chồng như cô lại còn từng ngồi tù. Nói khó nghe một chút, chính là một đôi giày rách mà người ta không cần. Mẹ, mẹ điên rồi, nói cái gì vậy? Tôi nói sai sao? Đồ có mẹ sinh không có mẹ dạy, một chút tự trọng cũng không có. Thật không biết Nam Cẩn Chi khi còn sống đã dạy dỗ cô như thế nào. Đồ không biết liêm sỉ nhà mày. Mẹ, Tiểu Hy, em không sao chứ? Bá mẫu Lục, cháu kính bác là người lớn, kính trọng gọi một tiếng bá mẫu, nhưng bác không có quyền làm nhục cháu, càng không nên làm nhục cha mẹ cháu. Cái tát này cháu coi như trả lại cho Lăng Phong vì ân tình tối qua đã kêu mang cháu. Yên tâm, cháu sẽ đi. Cháu sẽ không đeo bám nhà họ Lục đâu. Hy vọng là vậy. Tiểu Hy, Lục Lăng Phong, con đứng lại cho mẹ. Hôm nay con mà dám bước ra khỏi cánh cửa này, mẹ sẽ khiến con bao nhiêu năm nay tốn bao tâm huyết gây dựng đội xe giải tán hoàn toàn. Con cả đời đừng hòng đụng vào đua xe. Đội xe là do một tay con gây dựng, không liên quan nửa điểm đến nhà họ Lục. E là mẹ không có bản lĩnh đó đâu. Vậy thì tôi tuyên bố đoạn tuyệt quan hệ với con. Từ nay về sau con không còn là người nhà họ Lục nữa. Tùy mẹ, con quay lại cho mẹ. Lăng Phong, đừng trách mẹ. Mẹ cũng là bất đắc dĩ. Mẹ tin con, bằng chính con nhất định có thể bảo vệ tốt người con yêu. Hoắc tổng, như vậy không tốt đâu nhỉ? Tiểu Hy, là do tôi từ nhỏ đã nhìn nó lớn lên. Hay là tôi đi khuyên nhủ nó cho tốt, để nó đi là được rồi. Không cần thiết phải. Lục phu nhân sẽ không thật sự cho rằng chuyện đó cứ như vậy mà qua đi chứ? Hoắc tổng, tôi không có ý này. Tôi làm theo là được chứ gì. Alo, Đường Tiếu, Nam Hy biến mất rồi, lập tức phái người đi tìm. Tìm được thì gọi điện thoại cho tôi. Xin lỗi Lăng Phong, anh có một tương lai tươi sáng hơn, còn em chỉ là một người gia đình tan nát, lại còn có tiền án. Anh không nên bị em liên lụy. Bệnh dạ dày lại tái phát rồi.
Ăn gì mà ăn? Mày xứng ăn cái này sao? Hoặc là mày nhịn đói, hoặc là mày ăn những thứ này đi. Ai bảo mày chọc vào người không nên chọc. Cứ chịu đựng đi. Tiểu Hy, con nhất định phải kiên cường sống tiếp. Chỉ cần sống tiếp mới có thể giúp ba rửa sạch oan khuất, lấy lại tất cả những gì thuộc về Nam gia chúng ta. Vòng tay của tôi. Cô không sao chứ? Không sao. Thật sự xin lỗi. Bộ quần áo này vướng víu quá. Tôi không thấy có người. Anh đang quảng cáo bất động sản của Kiều Thị. Đúng vậy, sao thế? Trước khi Kiều Thị chính thức bị mua lại, tôi nhất định phải gặp Kiều Minh Viễn. Không thể tiếp tục trì hoãn được nữa. Vậy bên các anh còn tuyển người không? Vậy là lần hợp tác thu mua này xem như kết thúc viên mãn rồi. Mau tiễn Hoắc tổng đi. Nếu như chủ tịch Kiều còn có yêu cầu gì, có thể thương lượng. Không, không có gì. Hợp đồng đã ký rồi, làm gì có chuyện đổi ý chứ. Chỉ cần Hoắc tổng anh có thể chuyển khoản trước cuối tháng, tôi đã vô cùng cảm kích rồi. Mời Hoắc tổng. Trời ơi, cô ta sao lại đến nữa rồi? Còn ăn mặc như vậy nữa. Các người làm việc kiểu gì vậy? Còn không mau bảo người đuổi cô ta đi. Vâng, tôi đi ngay đây. Không cần đâu. Cô ta ở đây cũng tốt, đỡ cho luật sư phải chạy đi chạy lại. Đi. Kiều Minh Viễn, đây là căn bản đã không định rời khỏi tòa nhà này rồi. Phải làm sao đây? Lục Lăng Phong. Xin chào, các người có thấy cô gái này không? Không, không có. Xin lỗi nha. Xin chào, bạn có thấy cô gái này không? Cao cao gầy gầy và tóc cột đuôi ngựa. Đây là... Cái đầu ngốc này. Hoắc tiên sinh vừa cùng vị hôn thê thử lễ phục xong, đã đến tìm người vợ trước này. Công việc của anh thật bận rộn. Nam Hy, cô cũng thật là tự đánh giá mình quá cao rồi đấy. Hợp đồng thu mua, anh đã thu mua Kiều Thị rồi. Xem ra cũng không quá ngu ngốc. Không thể nào. Kiều bá bá từng nói, lúc ban đầu ông ấy sáng lập Kiều Thị là vì mục đích từ thiện và cứu giúp. Ông ấy không thể nào vào lúc này bán công ty đi được. Ông ấy thiếu không phải là tiền, mà là bị người khác uy hiếp. Là anh. Là anh uy hiếp Kiều bá bá đúng không? Anh không muốn để ông ấy đưa bản ghi cho tôi, cho nên anh mới dùng thủ đoạn như vậy. Hoắc Tranh, anh thật là hèn hạ. Tùy cô nghĩ thế nào. Dù sao tôi cũng hết hứng thú chơi với cô rồi. Ký nó đi. Ký nó xong mới coi là vợ trước. Cái thỏa thuận này tôi không ký.
Nam tiểu thư, cô lại làm gì thế này? Cô cứ xuống nước đi, ký tên vào đi. Xin lỗi nha. Trời sinh lưng eo cứng, không biết cúi đầu. Không biết cái gì gọi là cúi đầu. Nam Hy, sự nhẫn nại của tôi là có giới hạn. Anh không trả lại nhà cho tôi sẽ không ký. Dù sao thì tôi có thời gian để cùng anh giằng co, không đến lượt cô đâu. Làm gì vậy? Buông tôi ra. Hoắc Tranh, anh làm như vậy không sợ gặp báo ứng sao? Báo ứng? Tôi ngược lại hy vọng có báo ứng đấy. Nam tiểu thư, đắc tội rồi. Buông tôi ra. Hoắc Tranh, tôi không muốn ký. Tôi hận anh. Hoắc tổng. Nam Hy, mấy lời mẹ tôi nói em đừng để trong lòng. Tôi thay bà ấy xin lỗi em. Nam Hy, tôi đã nghĩ kỹ rồi. Tôi đưa em rời khỏi Giang Thành, đến nước ngoài làm lại từ đầu. Thì ra cô muốn cùng Lục Lăng Phong ra nước ngoài làm lại từ đầu. Dù sao chúng ta cũng sắp ly hôn rồi. Tôi ở với ai, ở đâu, có liên quan gì đến anh? Xem ra bài học nhà họ Lục dạy cho cô vẫn chưa đủ nhỉ. Thì ra Lục bá mẫu là anh gọi đến. Tôi chỉ là giúp bà ấy nhìn rõ người phụ nữ của con trai mình là loại không ra gì đến mức nào. Tôi không ra gì. Còn anh thì sao? Ai đã từng quỳ xuống cầu xin tôi, người đàn bà hạ tiện này lấy hắn? Nếu không phải để báo thù Nam Cẩn Chi, cô tưởng tôi nguyện ý ở bên cô để diễn cái màn kịch buồn nôn đó? Cảm ơn Hoắc tiên sinh đã cùng một người đàn bà tồi tệ này diễn một vở kịch lâu như vậy. Đừng có giả bộ đáng thương như vậy. Tất cả những gì tôi làm cũng không bằng 1/10 của cha cô. Anh không xứng nhắc đến cha tôi. Tôi vẫn luôn không hiểu anh phí công tốn sức bày ra một ván cờ lớn như vậy, rốt cuộc là vì cái gì? Tôi tự thấy nhà họ Nam chúng tôi chưa từng làm chuyện gì có lỗi với anh. Rốt cuộc anh muốn diệt cỏ tận gốc để làm gì? Tại sao? Nói đi, tại sao? Bởi vì cha của cô đã hại cha mẹ tôi mất mạng. Anh nói cái gì? Chẳng phải cô luôn muốn biết sao? Vì sao tôi lại hận Nam Cẩn Chi đến vậy? Huyết hải thâm thù, không thể không báo. Nghe nói qua công trình Kim Việt chưa? Công trình Kim Việt, dự án do Nam Thị các người khai thác 15 năm trước. Cha tôi chính là mất mạng trong dự án công trình của các người. Cha anh, việc công trình sụp đổ chỉ là một tai nạn. Tai nạn? Vậy cô có biết không? Mẹ tôi ở trước cổng tập đoàn Nam Thị các người quỳ 3 ngày 3 đêm, cũng chỉ là muốn gặp Nam Cẩn Chi một lần, muốn ông ta đưa ra một lời giải thích hợp lý. Nhưng cuối cùng bà ấy lại có kết cục như thế nào? Nhà phát triển bất lương, đền mạng đi, trả chồng lại cho tôi. Đừng kêu nữa, kêu cái gì mà kêu, đừng đụng vào tôi. Hai chân của bà ấy bị phế, không chịu nổi đả kích của việc tàn tật suốt đời, nên đã tự kết liễu. Tất cả những chuyện này đều là do cha cô ban tặng. Không thể nào, cha tôi sẽ không làm ra chuyện như vậy. Những chuyện ông ta làm đâu chỉ có thế. Nếu không phải ông ta làm nhiều việc ác 2 năm trước, ông ta sẽ không có kết cục như vậy. Vừa nãy cô không phải hỏi tôi có sợ bị báo ứng không sao? Tôi nói cho cô biết, tôi không sợ. Thứ tôi sợ là báo ứng đến quá muộn. Ông ta không thể sớm đền mạng. Hoắc tổng, tôi đã nói rồi, cha tôi bị oan. Cô nói với tôi là oan. Vậy cha mẹ tôi mất mạng thảm không oan sao? Nam Cẩn Chi dùng mạng của cha mẹ tôi đổi cho cô cuộc sống giàu sang này, đến mất mạng cũng không có một lời sám hối. Cha gây nợ, con trả. Nhà họ Nam các người nợ tôi 2 mạng người, tôi nhất định phải đòi lại. Làm gì? Anh muốn làm gì? Buông tôi ra. Cô còn muốn giở trò gì nữa?
Tôi khinh. Cô muốn mất mạng. Diệp Khả Hân. Alo. Có thai. Được, tôi đến ngay. Nam Hy, hôm nay tôi tha cho cô một mạng, nhưng cô nhớ cho kỹ, cô vĩnh viễn không có tư cách làm lại từ đầu. Mang thai. Thảo nào, hắn ta vội vàng ly hôn với tôi như vậy. Hoắc Tranh, anh có biết không? Chúng ta cũng từng có một đứa con. Một đứa trẻ còn chưa kịp nhìn thế giới này đã bị anh hại mất mạng. Anh nói Nam ra nợ anh 2 mạng, nhưng tôi đã sớm trả hết rồi. Nam Hy. Tiểu Hy, cố lên, đừng ngủ. The film was translated and narrated by M Media. Cô tỉnh rồi. Sao tôi lại ở đây? Cô đừng động đậy. Đang truyền dịch đấy. Là một vị tiên sinh họ Lục đưa cô đến. Tiểu Hy cố lên, đừng ngủ. Là Lục Lăng Phong. Anh ta đâu? Anh ta đi lấy báo cáo kiểm tra cho cô rồi, sẽ quay lại ngay thôi. Tôi tuyệt đối không cho phép một người phụ nữ từng ngồi tù bước chân vào cửa nhà họ Lục chúng tôi. Cô làm gì vậy? Cô có triệu chứng xuất huyết dạ dày nghiêm trọng, không được đi lại lung tung. Đẹp trai quá. Tôi mới chỉ nhìn thấy anh ấy một lần trên TV, vừa đẹp trai vừa giàu có, đúng là tổng tài. Chẳng phải sao, vị tiểu thư Diệp này đã có thai rồi, chắc chắn sắp tổ chức hôn lễ thôi. Tiểu Tranh, anh nói xem, con của chúng ta là con trai hay con gái thì tốt hơn? Đều tốt, chỉ cần khỏe mạnh là được. Em cũng thấy vậy, chỉ cần bình an là được. Hoắc Tranh, nếu không phải anh hại tôi vào tù, con của chúng ta cũng sẽ không mất mạng. Nếu như anh biết anh đã hại mất mạng con của mình, liệu có hối hận về những việc mình đã làm không? Kiều bá bá. Bác sĩ, tình hình con gái tôi thế nào rồi? Hoắc tổng, đây là danh sách khách mời mà ngài cần. Các công việc chuẩn bị cho hôn lễ cũng cần được sắp xếp nhanh chóng. Có phải vì Diệp tiểu thư mang thai nên ngài mới rời ngày cưới lên sớm hơn không? Sao? Ngài Hoắc vẫn luôn không muốn nhắc đến chuyện ly hôn. Chẳng lẽ là yêu tôi rồi? Đúng, ngày cưới càng nhanh càng tốt. Nam tiểu thư, sao cô ta lại ở bệnh viện? Đó chẳng phải là chủ tịch Kiều sao? Bọn họ lại đang giở trò gì vậy? Ngoài việc theo dõi và chụp trộm những thủ đoạn hèn hạ này, bọn họ còn có bản lĩnh gì nữa? Hoắc tổng, có lẽ Kiều tổng đang nắm trong tay thứ mà Nam tiểu thư muốn. Có thể chứng minh Nam Cẩn Chi 2 năm trước là bị người phụ nữ này thật sự vẫn chưa từ bỏ, còn muốn điều tra chuyện 2 năm trước.
Anh không phải nói sẽ nhanh chóng xử lý người phụ nữ Nam Hy đó sao? Sao còn để cô ta theo dõi? Kiều Minh Viễn đến tận bệnh viện. Cô ta đến bệnh viện rồi. Chính mắt tôi nhìn thấy, còn có thể là giả được sao? Nếu để cô ta điều tra ra vụ giao dịch đó, chúng ta xong đời thật đấy. Nhất định phải khiến cô ta biến mất hoàn toàn khỏi Giang Thành. Khiến cô ta biến mất rất đơn giản, nhưng chúng ta nhất định phải mượn dao lấy mạng người, để cô có thể ngồi vững vào vị trí bà Hoắc. Chuyện này giao cho anh đi làm đấy. Vâng, Tưởng tổng. Nam Hy phải không? Anh muốn làm gì? Làm gì? Không nhìn ra sao? Có người muốn bỏ tiền ra mua mạng của cô. Cô nói xem tôi là ai? Ai muốn lấy mạng tôi? Là Hoắc Tranh hay là Diệp Khả Hân? Tôi khuyên cô ngoan ngoãn đi theo chúng tôi, để khỏi phải chịu tội. Bác Kiều, cứu mạng. Đi mau. Rượu mời không uống, lại thích uống rượu phạt, tự tìm mất mạng. Trói lại, mang đi. Đường Tiếu lập tức chặn một chiếc xe bánh mì ở đường Hoài Dương Bắc. Số xe là 40K. Nhanh, vâng, đại ca. Thành thật chút. Đại ca, 1.000 vạn còn lại đã vào tài khoản rồi. 1.000 vạn? Ra tay lớn như vậy để mua mạng của tôi. Lát nữa ném cô ta lên thuyền, bán đến Miến Điện, chúng ta còn có thể kiếm đậm một khoản. Không được, không thể ngồi chờ mất mạng như vậy được. Đại ca, phía sau hình như có người đang đuổi theo chúng ta. Người phụ nữ này lại còn có cả người giúp đỡ. Lái nhanh lên, bỏ bọn chúng lại. Mấy anh đây là muốn đi đâu vậy? Đại ca, tha mạng, đừng động thủ. Chúng tôi cũng chỉ là làm việc theo lệnh. Tha cho chúng tôi đi, anh tha cho chúng tôi đi mà. Chúng tôi không dám nữa đâu. Tha mạng. Tất cả quỳ xuống hết cho tao. Tôi quỳ. Đại ca. Nam Hy là tôi. Lăng Phong. Cô không sao chứ? Yên tâm, tôi không sao. Sao không ở bệnh viện dưỡng bệnh cho tốt? Sao lại không từ mà biệt? Tôi. Đại ca, mấy tên này xử lý thế nào? Có người bỏ ra cả 1.000 vạn, muốn mạng của tôi. Có tôi ở đây, không ai được phép động vào cô. Cô ở đây đợi tôi. Đừng động thủ, đừng động thủ. Đại ca, chúng tôi cũng chỉ là làm việc theo lệnh. Xin hãy tha cho chúng tôi. Ai phái các người đến? Tôi không biết. Nếu như hắn không biết, vậy thì anh nói đi. Tôi nói là người của Tiểu Côn liên lạc với chúng tôi, đã cho chúng tôi 50 vạn, muốn Nam tiểu thư biến mất khỏi Giang Thành. Đúng vậy. Tiểu Côn. Anh chắc chắn người đó tên là Tiểu Côn. Em quen người đó sao? Đâu chỉ là quen. Tiểu Côn là người của Hoắc Tranh. Hoắc Tranh? Vậy là Hoắc Tranh muốn lấy mạng cô. Tên khốn này. Bởi vì cha của cô đã hại mất mạng cha mẹ của tôi. Anh ta là vì báo thù. Báo thù gì? Anh ta hận cha tôi đến tận xương tủy, cũng hận tôi đến tận xương tủy. Cho nên
Anh ta muốn lấy mạng tôi. Chắc chắn là ba tôi bị anh ta hại mất mạng. Tiểu Tranh, cuối cùng cậu cũng đến rồi. Tớ còn tưởng cậu không nể mặt tớ. Không đến chứ. Mặt mũi của cậu tớ vẫn phải nể. Biết ngay là cậu đủ nghĩa khí. Phải rồi, Kiều Minh Viễn đã đến từ sớm rồi. Luôn bóng gió dò hỏi tớ chuyện chúng ta chuyển tiền. Bên anh ta nói thế nào? Tổng giám đốc tập đoàn Hoắc Thị không phải là cậu sao? Tớ cùng lắm chỉ là phó tổng thôi. Tớ có thể nói gì chứ? Tớ cùng lắm giúp các cậu tổ chức một ván. Thành hay bại thì phải xem bản lĩnh của hắn rồi. Phải rồi, suối nước nóng của khách sạn này không tệ. Lát nữa chúng ta vào trong nhé. Thư giãn trước đã. Chuyện làm ăn ấy mà, chúng ta đừng vội. Đi thôi. Lục thiếu, cơn gió nào đưa ngài đến đây vậy? Sao thế? Không hoan nghênh? Hoan nghênh? Sao lại không hoan nghênh chứ? Chẳng phải ngài đã mấy hôm không đến rồi sao? Tôi gọi người sắp xếp phòng ngay cho ngài đây. Khoan đã. Bảo bối, khu nghỉ dưỡng suối nước nóng này trông cũng được đấy. Lát nữa chúng ta thư giãn cho đã nhé. Hệ thống an ninh ở đây nghiêm ngặt thật đấy. Yên tâm đi. Đáng ghét. Còn ngẩn ra đó làm gì? Dẫn chúng tôi đi đi chứ. Vâng, mời Lục thiếu vào trong. Thân hình này tuyệt thật. Chẳng trách Lục Lăng Phong không thích gần nữ sắc. Hóa ra là bị con yêu tinh này mê hoặc rồi. Nhớ sắp xếp cho họ một phòng lớn chút nhé. Vâng. Lục thiếu, dịch vụ massage của ngài. Vào đi. Các người làm gì vậy? Tối nay Kiều Minh Viễn chắc là phải chiêu đãi khách hàng rất quan trọng. Đều đặt những hội sở và phòng tắm riêng tư có quy cách cao nhất. Xin chào. Dịch vụ massage. Vào đi. Vừa hay, cô dùng tinh dầu xoa lưng cho tôi đi. Mấy hôm nay bận rộn khiến tôi đau nhức cả người. Kiều bá bá. Nam Hy, sao cô lại đến đây? Người đâu rồi? Người đâu? Chủ tịch Kiều, dao của tôi không có mắt đâu. Tốt nhất ông nên im lặng một chút. Nam Hy, cô điên rồi sao? Rốt cuộc cô muốn làm gì? Tôi chỉ muốn nghe ông nói một câu thôi. Chắc hẳn ông cũng không muốn con gái mình mất cha khi còn nhỏ chứ. Sao cô biết? Không đúng, vợ ông không thể sinh con. Đứa bé ở bệnh viện hẳn phải gọi là con gái riêng. Nam Hy, cô rốt cuộc cô muốn biết điều gì? Tôi chỉ muốn biết 2 năm trước tại hội đồng quản trị, người không cho gọi cấp cứu rốt cuộc là ai? Chủ tịch Kiều, bảo hắn đi. Cô không phải muốn biết người đó là ai sao? Tưởng phó tổng. Lục tổng, anh cũng ở đây sao? Anh đây là uống say rồi sao? Gọi cấp cứu sao? Tôi thấy Chủ tịch Kiều đây là muốn các vị cổ đông ở đây cùng nhau vào tù với ông đấy. Làm gì vậy? Hét lớn thế làm gì? Chỉ là một bộ quần áo thôi mà.
Lát nữa tôi đền cho. Cùng nhau uống một ly nhé. Muốn uống thì tự anh uống đi. Không ai uống với anh đâu. Phục vụ. Đưa Lục tổng về phòng. Tưởng Duệ đã hại mất mạng ba. Anh ta là cánh tay phải của Hoắc Tranh. Hoắc Tranh không thể không biết. Vậy nên chính là Hoắc Tranh vì muốn thôn tính Nam Thị đã lên kế hoạch cho mọi chuyện 2 năm trước. Rõ rồi, đang điều tra. Đứng lại. Phát hiện người khả nghi ở tầng 3. Ở đó, đuổi theo. Cậu qua bên này, cậu sang bên kia. Chúng ta tìm kỹ xem sao. Vâng. Người massage sao? Đến đây xoa bóp vai cho tôi. Giọng nói này sao lại giống với Cẩn Chi? Anh làm gì vậy? Anh buông ba tôi ra. Buông ra. Đứng ngây ra đó làm gì? Mau qua đây. Vâng. Hoắc tiên sinh. Anh ta và Tưởng Duệ đã làm biết bao nhiêu chuyện mờ ám rồi. Trong điện thoại chắc chắn có chứng cứ. Thứ thuốc này cô cầm lấy. Nếu Kiều Minh Viễn không chịu khai ra, chỉ cần vài giọt thôi là có thể khiến người ta mất trí. Vừa nãy bên ngoài xảy ra chuyện gì vậy? Hình như là có khách uống say gây chuyện. Vậy sao? Quản lý đã đi giải quyết rồi. Hoắc tổng, có chuyện gì vậy? Vừa nãy Tưởng phó tổng nói có người lạ đột nhập. Tôi sợ có vấn đề về an ninh. Tôi qua đây hỏi anh xem sao. Anh không sao chứ? Nam Hy, sao cô lại ở đây? Hoắc tổng, anh không sao chứ? Hoắc tổng, tôi không thấy gì cả. Mọi người cứ tiếp tục. Nhìn gì nữa, mau đóng cửa lại. Nam Hy, cô còn dám xuất hiện trước mặt tôi. Nếu Hoắc tổng không muốn bị người khác nhìn thấy mình cùng vợ cũ tắm chung, cứ việc kêu lớn lên đi. Cô còn nhớ cô là vợ cũ của tôi đấy. Ăn mặc như vậy đến quyến rũ chồng cũ của mình sao? Ai nói là đến quyến rũ anh? Vậy cô còn muốn quyến rũ ai? Anh chỉ là chồng cũ của tôi thôi. Tôi quyến rũ ai, anh không quản được đâu nhỉ? Cô. Sao nào? Chóng mặt không? Cô đã làm gì vậy? Yên tâm, không mất mạng được đâu. Tôi chỉ là bỏ trong đây chút thuốc mê thôi. Thuốc mê? Cô muốn báo thù? Tại sao không trực tiếp hạ độc lấy mạng tôi đi? Không phải ai cũng như anh, xấu xa vô sỉ như vậy. Tôi sẽ không để anh mất mạng đâu. Bây giờ tôi đã có chứng cứ rồi. Tôi muốn lật lại vụ án cho bố tôi, minh oan cho nhà họ Nam. Tôi muốn tận mắt nhìn thấy loại cặn bã như anh rơi xuống vực sâu, thân bại danh liệt. Muốn tất cả những gì anh dùng thủ đoạn cướp được toàn bộ biến mất. Chứng cứ? Hôm nay không mang camera. Nào, Hoắc tổng, cười một cái đi. Cô muốn làm gì?
Chơi mãnh liệt quá. Vẫn là người có tiền biết chơi. Đi đi. Lên xe. Ngồi vững nhé. Hoắc tổng. Tiểu Tranh, cậu đây là Hoắc tổng. Cô ta đâu? Ai cơ? Yên là cô gái vừa xông vào phòng kia. Cô ta chạy rồi. Chúng tôi đã phái người đuổi theo rồi. Chạy rồi. Chuẩn bị xe. Vâng. Hoắc tổng, tôi không sao. Trong ứng ngoại hợp, màn kịch này của Lục Thiếu diễn thật là đặc sắc. Quá khen rồi. Sao bằng được Hoắc tổng? Mấy năm trước ngài đã vì tính kế Bắc Nam mà dựng màn kịch lớn kia. Các người làm ra một màn như vậy chính là vì tìm được Kiều Minh Viễn. Các người có thể hỏi được gì từ miệng ông ta? Từ miệng ông ta, Hoắc tổng sợ chúng tôi hỏi ra cái gì? Chẳng lẽ là đang lo lắng những chuyện dơ bẩn làm sau lưng bị công khai trước mọi người? Dơ bẩn e rằng cũng không bằng các người đâu nhỉ. Thôi đi, đừng ra vẻ nữa. Nam Hy lúc trước theo anh quả thật là mù quáng. Nam Hy đâu? Bảo cô ta ra đây. Hoắc tổng, anh còn gì muốn chỉ giáo nữa? Nam Hy, cô sẽ không cho rằng chỉ dựa vào cô và cả những người phía sau cô là có thể đối đầu với nhà họ Hoắc rồi chứ? Có thể đối đầu hay không? Thử một chút chẳng phải sẽ biết sao? Thật không biết lượng sức. Đưa cô ta lại đây cho tôi. Vâng, Hoắc tổng. Hoắc Tranh, anh dựa vào cái gì mà cho rằng có thể bảo tôi rời xa Nam Hy? Hoắc tổng, người của họ đông quá, chúng ta vẫn nên đi trước đi. Câm miệng. Đây chính là chỗ dựa của cô. Thì sao nào? Hoắc Tranh, hiện giờ sau lưng Nam Hy có tôi và toàn bộ đội đua Lăng Phong làm hậu thuẫn. Nếu anh còn dám động đến một sợi tóc của cô ấy, với tầm ảnh hưởng của đội đua Lăng Phong, đủ để khiến danh tiếng của tập đoàn Hoắc thị bị hủy hoại trong chốc lát. Hoắc Tranh, còn thủ đoạn gì nữa thì cứ dùng hết đi. Tôi sẽ không sợ anh đâu. Tôi nhất định sẽ tìm ra chân tướng, trả lại sự trong sạch cho ba tôi và Nam thị. Chân tướng? Cô đúng là cố chấp không chịu hiểu ra. Chúng ta đi. Phải rồi. Hoắc tiên sinh, nếu không muốn những tấm ảnh này bị công khai cho mọi người biết thì mời anh trước sáng mai trả lại nhà cho tôi. Cô tưởng rằng chỉ bằng vài tấm ảnh là có thể uy hiếp tôi sao? Ảnh? Ảnh gì cơ? Chẳng lẽ ảnh ở hội sở còn bị Nam tiểu thư chụp được? Mấy tấm ảnh này hình như đúng là không thể uy hiếp được anh. Coi như cô thức thời. Nhưng những dữ liệu thương mại trong điện thoại anh, tôi nghĩ đối thủ cạnh tranh của anh nhất định sẽ rất thích đấy. Cô trả lại cho anh. Hoắc tổng, có cần báo trước cho các bên truyền thông một tiếng không, để tránh Nam tiểu thư tung ảnh lung tung? Cô ta không dám. Chuyện căn nhà giải quyết thế nào? Cho cô ta. Vâng, tôi đi làm ngay đây. Hoắc tổng, tại sao không nói thẳng với Nam tiểu thư rằng ngài căn bản không hề có ý định bán nhà? Nam Hy, tôi muốn xem cô có thể gây ra sóng gió gì. The
translated and narrated by Ông Trương, thành viên hội đồng quản trị cũ của tập đoàn Nam Thị, hẹn hò bí mật với tình nhân. Xem cho kỹ vào. Tập đoàn Nam Thị, thành viên hội đồng quản trị cũ. Ông Cố tham ô hối lộ. Hội đồng quản trị cũ của tập đoàn Nam Thị, thành viên Tề Mỗ, quấy rối nhân viên nữ. Tối hôm qua, có người đem những tờ giấy này phát khắp các ngõ ngách lớn nhỏ của Giang Thành. Bên trên in đều là tập đoàn Nam Thị, vết nhơ của các thành viên hội đồng quản trị cũ. Bây giờ bên ngoài đều đang đồn năm đó Nam Cẩn Chi bị đám người này liên thủ làm giả chứng cứ, hãm hại. Hãm hại sao? Đó đều là chứng cứ xác thực. Năm đó Nam Cẩn Chi rốt cuộc là mất mạng như thế nào? Lão già Nam Cẩn Chi đó, chẳng lẽ các người quên rồi sao? Ông ta là do bệnh tim đột phát, người còn chưa kịp đưa đến bệnh viện cấp cứu thì đã không còn nữa rồi. Ông ta làm bao nhiêu chuyện xấu, đó là mất mạng không đáng tiếc. Năm đó Nam Cẩn Chi khi bệnh tim phát tác, là trước khi cậu vào Hoắc Thị hay là sau đó? Anh nói vậy là có ý gì? Đừng nói là anh nghe lời một số người lời ra tiếng vào. Chắc là đã nghe được gì đó rồi chứ. Tôi chỉ là tùy tiện hỏi thôi, cậu đừng nghĩ nhiều. Tôi chỉ là không hy vọng vì những lời đồn đại kia mà ảnh hưởng đến việc Hoắc Thị chúng ta huy động vốn. Cái này anh yên tâm, tôi đã sắp xếp buổi họp báo rồi. Chuyện này rất nhanh sẽ được dẹp yên thôi. Được, vậy tôi đi sắp xếp đây. Hoắc Tổng, ngài vẫn còn nghi ngờ. Phó Tổng tưởng vào 2 năm trước, trong vụ án sáp nhập tập đoàn Nam Thị, đã động tay động chân sao? Tìm được Kiều Minh Viễn chưa? Đã sắp xếp người đi tìm rồi. Nhưng kể từ lần trước, sau buổi tiệc suối nước nóng đó, cứ như là bốc hơi khỏi nhân gian vậy, biến mất không một dấu vết. Cũng không biết có phải đã xảy ra chuyện gì rồi không? Đến tiền nong cũng không đòi nữa. Phái thêm người đi tìm đi. Vâng, tôi đi ngay đây. Hoắc Tổng đến rồi. Hoắc Tổng. Hoắc Tổng, 2 năm trước, tập đoàn Hoắc Thị có sử dụng thủ đoạn không chính đáng để thu mua Nam Thị hay không? Có người tố cáo cựu chủ tịch tập đoàn Nam Thị bị ép đến mất mạng. Anh thân là con rể cũng tham gia vào đó sao? Rốt cuộc là chủ tịch Nam có phải bị vu oan hay không? Xin chư vị hãy bình tĩnh. Trong buổi họp báo 10 phút sau, Hoắc Thị sẽ đưa ra lời thanh minh. Nhất định sẽ cho giới truyền thông một câu trả lời thỏa đáng. Mời các vị vào chỗ ngồi trước. Buổi họp báo lúc 3 giờ sẽ được bắt đầu. Được rồi. Cảm ơn các vị giới truyền thông đã đến tham dự. Cho tập đoàn Hoắc Thị một cơ hội để làm rõ sự thật với công chúng. Về những tin đồn gần đây trên dư luận, Hoắc Thị đã chỉnh lý ra một số tài liệu. Các vị có thể xem trước. Những tài liệu này đủ để chứng minh 2 năm trước tập đoàn Hoắc Thị vụ sáp nhập Nam Thị, tất cả các quy trình đều hợp pháp và tuân thủ quy định, không tồn tại bất kỳ sự cạnh tranh không chính đáng nào. Hoắc Tổng, trên mạng lan truyền tin đồn rằng ngài ép buộc các thành viên hội đồng quản trị của tập đoàn Nam Thị cấu kết bức tử tập đoàn Nam Thị, cố chủ tịch Nam Cẩn Chi. Chuyện này có thật không? Đều không phải sự thật. Tôi có bản nhận tội và hối cải, có chữ ký của Nam Cẩn Chi. Nam Cẩn Chi tham ô nhiều công quỹ, mua vật liệu kém chất lượng, vậy thì mất mạng cũng đáng. Nghe nói lô thép đó còn chưa đưa vào sử dụng đã được Hoắc Tổng kịp thời tố cáo.
Hoắc tổng đại nghĩa diệt thân, vậy mà còn có người vu khống anh ta. Anh ta đang nói dối. Đó căn bản không phải là chữ ký của bố tôi. Nam đại tiểu thư. Nam Hy, cô làm thế nào mà trà trộn vào đây được? Nam tiểu thư, những lời cô vừa nói là có ý gì? Tôi có ý gì sao? Mọi người xem cái này là biết. Cô lại lên cơn điên gì vậy? Tôi không điên. Tôi chẳng qua chỉ là muốn xé toạc bộ mặt giả tạo của anh, khôi phục lại sự thật năm xưa. Đây là cái gì? Đây là của Nam thị, hợp đồng lưu trữ. Trên mỗi một bản đều có chữ ký của bố tôi. Các vị có thể xem một chút. So với bản hối cải này, có gì khác nhau? Hoắc tổng, rõ ràng đây chính là chữ ký giống hệt nhau. Có gì khác nhau sao? Mỗi lần sau khi bố tôi ký tên, đều sẽ ở góc dưới bên trái của tên thêm một dấu chấm. Mở to mắt chó của cô ra mà nhìn cho kỹ. Cô, các vị có thể xem một chút. Bản hối cải này có không? Đúng thật này. Góc dưới bên trái của tôi có một chấm này, còn trên kia thì không có. Bản của tôi cũng vậy. Những điều này đủ để chứng minh bản hối cải mà Hoắc thị đưa ra căn bản là giả mạo. Hoắc tổng, chẳng lẽ bản hối cải này là giả sao? Đây không phải là tưởng phó tổng đích thân mang về sao? Hoắc Tranh, chẳng lẽ anh không nên đưa ra một lời giải thích hợp lý sao? Giải thích? Tôi dựa vào cái gì phải giải thích cho cô? Là anh không muốn đưa ra, hay là căn bản không đưa ra được? Nam Cẩn Chi tham ô hối lộ, chứng cứ xác thực. Tòa án đã tuyên án từ 2 năm trước rồi. Có hay không có bản hối cải, tội ác của hắn đều đã là sự thật. Nếu không phải lúc đó hắn đột phát bệnh tim mà mất mạng, hai cha con các người đáng lẽ phải cùng nhau vào tù. Nếu như cô trí nhớ không tốt như vậy, tôi không ngại nhờ người giúp cô sao chép thêm vài tờ bản án. Đột phát bệnh tim. Hoắc Tranh, có phải anh nói dối lâu quá, đến bản thân cũng không phân biệt được thật giả không? Anh tự hỏi lòng mình đi. Bố tôi thật sự mất mạng vì đột quỵ tim sao? Rốt cuộc cô có ý gì? Ra đi. Chủ tịch Kiều, ngài đã xảy ra chuyện gì sao? Sao lại thành ra bộ dạng này? Nói ra thì dài dòng. Tại sao muốn lấy mạng tôi? Tôi đối đãi với anh không tệ. Chủ tịch Kiều, ai bảo ông đắc tội với Hoắc thị? Tôi chỉ có thể tiễn ông lên đường thôi. Giấu một người, thần không biết quỷ không hay, lâu như vậy. Nam Hy, tôi thật sự là phải nhìn cô bằng con mắt khác rồi. Dù sao đối thủ là loại người như anh, không thể không phòng. Chư vị, vị bên cạnh tôi đây, cổ đông cũ của tập đoàn Nam thị chính là Kiều Minh Viễn. Tại hội đồng quản trị 2 năm trước đã xảy ra chuyện gì? Sự thật về sự ra đi của bố tôi, ông ta đều tận mắt chứng kiến. Vậy ông nói thử xem. Tôi cũng rất muốn biết sự thật mà các người điều tra lâu như vậy rốt cuộc là gì. Yên tâm, nhất định sẽ không khiến anh thất vọng. Bác Kiều, 2 năm trước, tại buổi họp hội cổ đông cuối cùng của tập đoàn Nam thị, Chủ tịch Nam đúng là bị các cổ đông dồn ép đến mức đột phát bệnh tim. Nhưng chuyện này không liên quan gì đến tôi cả. Lúc đó tôi còn cho Chủ tịch Nam uống thuốc. Nói trọng điểm. Nhưng nguyên nhân thực sự dẫn đến sự ra đi của Chủ tịch Nam là bởi vì cấp cứu không kịp thời. Năm đó chính là vì có người cố ý trì hoãn việc cấp cứu mới khiến bố tôi mất mạng oan. Hắn và đồng bọn sau lưng hắn đều là những kẻ lấy mạng người.
Vậy người đó là ai? Đúng vậy, là ai chứ? Người đó chính là... Tôi không chịu được nữa rồi. Tim tôi đau. Bác Kiều, mau gọi xe cứu thương đi. Để tôi. Đừng lo lắng, tôi có cách khiến ông ta tỉnh lại. Các người điên rồi sao? Cháu trai, còn giả vờ, coi chừng tôi thật sự không khách sáo với ông đâu. Bảo vệ, mau kéo cô ta ra. Các người làm gì vậy? Câu này tôi nên hỏi cô mới đúng. Hoắc Tranh, có phải anh đã uy hiếp ông ấy nên hắn mới sợ hãi giả vờ ngất xỉu? Ngoài uy hiếp và bắt cóc ra thì anh còn biết làm gì nữa? Bắt cóc gì chứ? Đừng diễn nữa. Anh không thấy mệt sao? Tôi nói cho anh biết, hôm nay tôi ở đây, không ai được phép mang bác Kiều đi. Buông tôi ra, đưa ông ta đi cho tôi. Vâng, Đường Tiếu. Đường Tiếu, là anh. Hoắc tổng, con chó mà anh nuôi thật là trung thành tận tụy. Anh còn giả vờ như không biết gì hết. Thật là bị ổi vô liêm sỉ. Nam Hy, có phải là tôi đối với cô quá khách khí rồi không? Người đâu? Có. Đưa hai người bọn họ xuống cho tôi. Vâng. Đừng đụng vào cô ấy. Cái này. Đường Tiếu. Tiểu Tranh, vết thương sâu như vậy. Nam Hy, cô điên sao? Cắn người lung tung khắp nơi. Đường Tiếu. Đậu phộng. Nam Hy, thằng cháu Kiều Minh Viễn đó. Chủ tịch Kiều, ông muốn đi đâu? Đi nhanh, mau đưa tôi đi đi. Hoắc Tranh, anh muốn lấy mạng bác Kiều để diệt khẩu sao? Một lần không được, còn muốn đến lần thứ hai hả? Lấy mạng người diệt khẩu gì vậy? Tại sao lại liên quan đến mạng người rồi? Hôm nay vụ này hơi bị to đấy. Cố ý tung tin đồn nhảm là phải chịu trách nhiệm trước pháp luật đấy. Nam Hy, cô là 2 năm tù còn chưa đủ sao? Còn muốn vào thêm lần nữa hả? Mọi người mau nhìn xem. Là Chủ tịch Kiều. Tôi đối xử với ông không tệ, tại sao lại muốn lấy mạng tôi? Chủ tịch Kiều, ai bảo ông đắc tội với Hoắc thị? Tôi chỉ có thể tiện ông lên đường thôi. Xem xong đoạn ghi hình từ camera hành trình này, chư vị cảm thấy người nên vào tù là ai đây? Là Lục Thiếu. Không sao chứ? Khôi phục camera hành trình cần chút thời gian. Tôi đến muộn rồi. Không muộn, vừa kịp lúc. Chư vị, đây là trong xe của Chủ tịch Kiều, đoạn ghi hình từ camera hành trình 3 ngày trước. Tài xế của Chủ tịch Kiều bị Hoắc thị mua chuộc, muốn lấy mạng Chủ tịch Kiều để diệt khẩu. Mọi người đều rõ cả rồi chứ? Hoắc thị lại thật sự mua hung thủ lấy mạng người. Chuyện này cũng quá đáng sợ rồi. Đúng vậy đó, bọn họ thật sự dám lấy mạng người. Cái mất mạng của Chủ tịch Nam 2 năm trước chắc chắn cũng có bí mật ám muội. Hoắc Tranh, bây giờ anh còn có gì để nói nữa? Hoắc tổng, Kiều Minh Viễn lại suýt chút nữa bị diệt khẩu. Chuyện này liên lụy quá lớn. Hôm nay nhiều phóng viên như vậy, lập tức phân tán đám đông. Vâng. Xin chào tất cả bạn bè truyền thông, buổi họp báo hôm nay đến đây là kết thúc, thời gian mở lại. Chúng tôi sẽ thông báo sau. Xin mời mọi người rời khỏi đây trước. Ý gì đây? Chưa nói rõ ràng mà đã dám rời đi. Hoắc tổng, anh là mua chuộc tài xế, muốn lấy mạng Chủ tịch Kiều sao? Xin anh trả lời thẳng thắn.
Chúng ta đưa Đường Tiếu đi đến bệnh viện trước đi. Chỗ này giao cho phóng viên và cảnh sát. Được. Cô không được đi. Tôi đi hay không còn chưa đến lượt cô quản. Nam Hy, cô giả thanh cao cái gì? Sớm biết có ngày hôm nay, lúc đó tôi nên để cô cùng với cái nghiệt chủng đó cùng mất mạng. Cô nói gì? 3 tháng rồi, đều đã thành hình rồi, còn là một bé trai. Chính cô hại mất mạng con tôi, phải thì sao nào? Trách thì trách, cái nghiệt chủng đó đầu thai nhầm chỗ. Làm heo làm chó, còn sống lâu hơn là đầu thai vào cái bụng cô. Cô dám đánh tôi? Nam Hy, sao cô lại nhẫn tâm như vậy, lại ra tay với một người phụ nữ có thai? Cô ta hại mất mạng con tôi. Cô ta không xứng có con. Con của cô. Tiểu Tranh, bụng em đau quá. Con của chúng ta. Đừng sợ, anh đưa em đến bệnh viện ngay. Không được đi. Nói cho rõ ràng. Buông ra. Tiểu Tranh, cô ta không phải là mất mạng rồi chứ? Nam Hy, cố gắng lên, xe cứu thương sẽ đến ngay. Gọi cứu thương, nhanh. Kẹp phẫu tích. Ba ơi, cố gắng thêm chút nữa, sắp phẫu thuật được rồi. Tiểu Hy, sau này ba không ở bên cạnh con phải tự chăm sóc bản thân thật tốt. Cho dù xảy ra chuyện gì, con nhất định phải sống thật tốt. Phải sống tiếp. Phải sống tiếp. Phòng phẫu thuật. Bác sĩ, cô ấy thế nào rồi? Bệnh nhân có ý chí rất kiên cường, đã thoát khỏi nguy hiểm đến tính mạng. Nhưng chân phải của cô ấy bị thương, thật sự quá nghiêm trọng, không thể giữ được. Xin lỗi, cô ấy còn trẻ như vậy, thật sự không còn cách nào khác sao? Chúng tôi đã cố gắng hết sức rồi. Đại ca, Tiểu Hy bây giờ thành ra như vậy, tất cả đều là vì Hoắc Tranh, tên cặn bã đó. Sau buổi họp báo chiều nay, cảnh sát đã mời Hoắc Tranh đến thẩm vấn. Hiện tại, dân chúng đang phẫn nộ. Dư luận trên mạng đang lên án dữ dội, đều yêu cầu điều tra triệt để Hoắc thị, xét xử lại vụ án Nam thị 2 năm trước, muốn lật đổ hoàn toàn Hoắc Tranh. Chỉ dựa vào những thứ này thôi thì chưa đủ. Bên Kiều Minh Viễn, thế nào rồi? Chắc đây là lý do hắn trốn khỏi buổi họp báo. Tưởng Phó Tổng, bọn họ đã nắm giữ toàn bộ chứng cứ rồi. Tôi đúng là đã đánh giá thấp bọn họ rồi. Tiếp theo, chúng ta phải làm sao đây? Tôi đã nói với anh từ lâu, bảo anh lấy mạng con tiện nhân đó đi, anh cứ không nghe. Bây giờ thì hay rồi, cô ta và Lục Lăng Phong đã biết toàn bộ sự thật rồi. Nếu sự thật được công bố, cả anh và tôi đều xong đời. Tôi cũng không ngờ cô ta dai mạng đến vậy. Bây giờ anh nói những điều này có ích gì? Bây giờ phải làm sao? Cô đừng vội. Trước tiên cứ để Tiểu Côn tránh đi cái đã. Tạm thời vẫn chưa tra ra được đến chúng ta. Cô cứ chuẩn bị thật tốt cho hôn lễ với Hoắc Tranh đi. Những việc còn lại giao cho tôi làm. Lần này phải đảm bảo không được xảy ra sai sót. Camera giám sát tại buổi họp báo
Trước đó đã bị người ta xóa hết rồi, đã tìm người chuyên nghiệp, cũng chỉ khôi phục được phần lớn. Nhưng về cơ bản có thể xác định chính là Tiểu Côn đã động tay động chân vào hộp đen, làm nó rơi trúng Nam tiểu thư. Còn có những thứ này. Người mua chuộc tài xế của Chủ tịch Kiều cũng là hắn. Nếu không phải sau lưng có người chỉ thị, tôi tin là hắn không có gan lớn đến vậy, dám làm nhiều chuyện như vậy. Ý của ngài là tưởng Phó Tổng. Vậy nói như vậy, cái ra đi của Nam Cần Chi 2 năm trước quả thật là có liên quan đến tưởng Phó Tổng. Nếu không thì tại sao hắn phải lấy mạng người diệt khẩu? Lấy mạng người diệt khẩu. Ngài đi đâu đấy? Hoắc Tổng, đã muộn thế này rồi. Nam tiểu thư chắc đã nghỉ ngơi rồi. Cái gì vừa đi qua vậy? Hoắc Tổng. Nam Hy, Hoắc Tổng. Hoắc Tranh, cô không sao? Tôi có thể có chuyện gì chứ? Người có chuyện là anh ta. Ngược lại là Hoắc Tổng, nửa đêm canh ba đến phòng bệnh của tôi làm gì? Đưa đây. Lão đại, đúng như anh đã đoán, kẻ làm ác chột dạ rất thích xông vào nhà người khác lúc nửa đêm. Thật là không có chút lễ phép nào. Lời này của cô có phải là bóng gió quá rồi không? Còn hăng hái nữa hả? Tin bà cô đây phế luôn đôi chân của anh không? Thành thật chút đi, cảnh sát sắp đến rồi. Ra là các người đã sớm có chuẩn bị. Sao? Chúng tôi sớm đã có chuẩn bị. Hoắc Tổng, thất vọng lắm sao? Tôi không có ý đó. Tôi cũng không muốn biết anh có ý gì. Tránh ra. Hoắc Tổng, ngài không sao chứ? Tôi có thể có chuyện gì chứ? Sao? Hoắc Tổng không yên tâm cấp dưới làm việc. Nửa đêm còn phải đến tận nơi giám sát thi công cờ đấy. Nam Hy, cô nói cho rõ ràng. Đừng có biết rõ còn cố hỏi nữa. Hắn không phải là người mà anh phái đến lấy mạng tôi diệt khẩu sao? Cô cho rằng hắn là người tôi phái đến, chứ không thì sao? Hoắc Tổng, ngài nửa đêm canh ba chạy đến phòng bệnh của tôi làm gì? Thăm bệnh sao? Hay là muốn xem tôi đã mất mạng hẳn chưa? Cô, Nam tiểu thư, cô hiểu lầm rồi. Hoắc Tổng sao có thể phái người lấy mạng cô được? Hoắc Tổng chỉ vì chuyện 2 năm trước đừng nhắc đến ba tôi. Anh không xứng. Là ai phái sát thủ đến? Hỏi một câu là biết ngay. Đường Tiếu, nói ai phái anh đến? Là Hoắc Thị. Hoắc Thị. Hoắc Tổng, ngài nghe rõ chưa? Là ai của Hoắc Thị chỉ thị anh? Là một vệ sĩ của Hoắc Thị ra lệnh. Vệ sĩ? Vậy chắc chắn là Tiểu Côn. Hoắc Tổng, chẳng lẽ lại là... Sao không nói gì nữa? Nếu tôi thật sự muốn ra tay với cô tưởng cô còn sống đến ngày hôm nay sao? Vậy tôi có nên cảm ơn anh không? Cảm ơn anh đã hại mất mạng ba tôi, còn khiến tôi trở thành người tàn phế suốt đời, đúng không? Nam Hy, đừng sợ, có tôi ở đây. Đừng hòng động vào Nam Hy, dù chỉ là một sợi tóc. Vụ Nam Hy bị thương, tôi còn chưa tính sổ với anh đâu. Hôm nay lại phái sát thủ đến. Hoắc Tranh, ngoài những thủ đoạn hèn hạ, anh còn biết làm gì nữa? Tôi làm việc, còn chưa đến lượt anh quản. Từ khi tôi về nước, chuyện này tôi đã quyết định phải quản rồi. Không cần nói nhiều với anh ta. Cảnh sát sắp đến rồi. Đến lúc đó tự có kết luận. Ai báo cảnh sát? Là tôi báo. Có người cố ý lấy mạng người, nghi phạm đã bị chúng tôi khống chế. Còng lại áp giải đi.
Người liên quan cũng cần phối hợp, đi với chúng tôi một chuyến. Không vấn đề. Nhưng vị Hoắc tiên sinh này cùng hung thủ xông vào bệnh viện lúc nửa đêm. Tôi có lý do nghi ngờ anh ta là chủ mưu đứng sau. Thưa cảnh sát, anh ta có nên phối hợp điều tra một chút không? Mời anh cũng đi với chúng tôi một chuyến. Cô Nam, người thật sự không phải do Hoắc tổng phái đến. Sao cô cứ không tin vậy? Không cần phải giải thích với cô ta. Nam Hy, cô muốn tôi vào tù đến vậy sao? 2 năm trước, anh chẳng cũng đối xử với tôi như vậy sao? Dù là vụ án 2 năm trước, Nam Cẩn Chi vô tội. Nhưng 15 năm trước, hắn liên tiếp hại mất mạng 2 mạng người là ba mẹ tôi. Cô muốn lật lại vụ án cho hắn sao? Tuyệt đối không thể. Tuyệt đối không thể sao? Sao vậy? Có phải đã nghĩ ra gì rồi không? Chỉ có lật lại vụ án mới có thể điều tra ra chân tướng 15 năm trước. Lăng Phong, anh đi giúp em điều tra một chút, xem 15 năm trước trong vụ tai nạn đó có ai làm chứng không? Hôn lễ hôm nay chắc chắn sẽ rất náo nhiệt. Cha của cô dâu có thể yên tâm, giao cô dâu cho chú rể rồi. Trước khi nghi thức hôn lễ này bắt đầu, tôi xin giới thiệu với các vị khách quý tín vật của hai người. Đây là minh chứng cho cuộc tình của họ. Hoắc tổng kết hôn, sao không mời tôi là vợ cũ đến xem lễ vậy? Nam Hy, sao cô cứ lảng vảng mãi thế? Vợ cũ của Hoắc tổng, cô ta không phải là đại tiểu thư nhà họ Nam sao? Cô ta đến đây làm gì? Một người phụ nữ từng ngồi tù, chân còn tàn phế, vậy mà lại dám đến đây cướp hôn. Cái mặt mũi nhà họ Nam sắp bị cô ta làm cho mất hết rồi. Cô đến đây làm gì vào ngày vui trọng đại thế này? Đương nhiên là tôi đến chúc phúc tân hôn rồi. Sao? Chẳng lẽ Hoắc tiên sinh không hoan nghênh sao? Chúc phúc? Cô xông vào đây cắt ngang hôn lễ của người khác như vậy là cách chúc phúc sao? Gửi xui xẻo thì có. Diệp tiểu thư hôm nay thật xinh đẹp. Bộ váy cưới này chắc chắn là vô giá nhỉ? Đương nhiên rồi. Chiếc váy cưới của tôi đây chính là Tiểu Tranh đặc biệt đặt may cho tôi từ Italy đấy. Toàn cầu chỉ có một chiếc duy nhất, giá trị liên thành. Thật sao? Cô xem đi, nhìn cái bộ dạng này của cô xem, e rằng cả đời này cũng không mặc được đâu nhỉ. Thật đáng tiếc. Đáng tiếc gì chứ? Nam Hy, cô bớt cái giọng điệu mỉa mai đó đi. Chân đều phế rồi, còn dám chạy đến hôn lễ của tôi và Tiểu Tranh để gây sự, còn biết xấu hổ không vậy? Đừng ép tôi đuổi cô ra ngoài. Đường đường là thiên kim Diệp gia, vì yêu mà làm tiểu tam cũng không thấy mất mặt. Người vợ trước này chỉ muốn đến uống chén rượu mừng thôi. Diệp tiểu thư cũng không chứa nổi sao? Chẳng lẽ là chột dạ rồi? Diệp tiểu thư là tiểu tam, thật hay giả vậy? Không thể nào. Nam Hy, cô bớt vu khống đi. Ai là tiểu tam? Ngay từ trước khi hai người kết hôn, tôi và Tiểu Tranh đã ở bên nhau rồi. Rõ ràng là cô dựa vào thế lực của nhà họ Nam ép Tiểu Tranh cưới cô. Cô mới là kẻ thứ ba chen chân vào giữa chúng tôi. Tôi ép anh ta. Hoắc tiên sinh, là tôi ép anh sao? Cô bớt giả vô tội đi. Nếu không phải do cô ép buộc, tình cảm 10 mấy năm của Tiểu Tranh và tôi, sao anh ấy có thể cưới cô 10 mấy năm? Hoắc Tranh, tôi kết hôn với anh 3 năm, sao chưa từng nghe anh nhắc đến vậy? Cô là cái thá gì? Dựa vào đâu mà phải nhắc với cô? Cô ta nói đều là thật. Đúng vậy, chúng tôi đã quen nhau từ 15 năm trước rồi. Chú ơi, cháu xin chú, mẹ cháu bệnh nặng, cho cháu vay 5 vạn tệ tiền phẫu thuật thôi, cháu nhất định sẽ trả. Cái thằng ăn mày từ đâu tới vậy? Cút đi, đừng làm bẩn quần áo của tôi. Thì ra 10 mấy năm trước Diệp tiểu thư đã lương thiện như vậy rồi. Hôn lễ này xem ra đúng là trời ban lương duyên rồi. Cô nghe rõ rồi chứ? 15 năm trước chính là đôi ngọc bội này khiến tôi và Tiểu Tranh quen biết nhau. Bây giờ lại là đôi ngọc bội này thúc đẩy nhân duyên của chúng tôi đến tận bây giờ. Nghe rõ rồi? Rất rõ ràng. Hoắc Tranh, người mà anh luôn tâm tâm niệm niệm muốn tìm,
chính là chủ nhân của nửa tấm ngọc bội này. Phải, là Khả Hân. Đã giúp tôi vào lúc tôi tuyệt vọng nhất, nên cô ấy có quyền bắt tôi làm bất cứ chuyện gì cho cô ấy, bao gồm cả việc ngoại tình trong hôn nhân, ly hôn và cưới cô ta. Nam Hy, cô đừng quên, ban đầu tôi là vì ai mà bị hạ đến mức tan nhà nát cửa. Tôi không báo ơn cô ấy. Chẳng lẽ cô muốn tôi sống cả đời với một kẻ thù sao? Cô cười gì? Tôi cười có người mù mà không biết. Hoắc Tranh, anh chắc chắn như vậy sao? Cô ta chính là người anh muốn báo ơn. Ý của cô là gì? Nam Hy, cô bớt ở đây mà dọa người đi. Tôi biết cô không cam tâm nhìn Tiểu Tranh cưới người khác, nhưng Tiểu Tranh căn bản không yêu cô. Cô hà tất phải dây dưa làm gì? Hay là mau cút đi cho khuất mắt. Lời tôi còn chưa nói xong, tại sao phải đi? Cô đã không biết xấu hổ như vậy, vậy thì đừng trách tôi không khách khí. Người đâu? Dạ, dạy dỗ cô ta một trận cho tôi, rồi đuổi cô ta ra ngoài cho tôi. Hai vị, ăn đấm chưa đủ hay sao? Ngẩn ra làm gì? Lên cho ta. Tiểu thư, chúng ta xông lên cũng đánh không lại, chỉ có bị đánh. Đồ vô dụng, nuôi các người có ích gì? Mấy người các người, tất cả xông lên cho tôi. Tôi không tin, người đàn bà này có 3 đầu 6 tay. Đủ rồi, cô tự mình đi ra ngoài, hay là tôi phải tìm người mời cô ra ngoài? Tôi vừa mới nói rồi, lời của tôi còn chưa nói xong mà. Hơn nữa, quà mừng của tôi còn chưa tặng mà. Tôi không đi. Quà mừng? Ai thèm quà mừng của cô? Mọi người sẽ thích thôi. Làm gì vậy? Chư vị nghe nhiều như vậy, chắc hẳn cảm động vô cùng trước tình yêu của Hoắc tiên sinh và Diệp tiểu thư nhỉ? Nhưng bên trong ngọc bội này có một bí mật, mọi người còn chưa biết đâu nhỉ? Để tôi nói, hay là tự cô thú nhận đây? Nam Hy, rốt cuộc cô muốn làm gì? Trả lại cho tôi. Tiểu Tranh, ngọc bội của em. Nam Hy, cô mau trả ngọc bội lại cho Khả Hân, nếu không thì tôi sẽ không khách khí với cô đâu. Đồ của cô ta? Sao anh biết chắc chắn đây nhất định là đồ của cô ta? Ý cô là gì? Khả Hân. Nam Hy, điên rồi sao? Cô có biết cái váy này đáng giá bao nhiêu tiền không? Tôi chẳng phải đã nói rồi sao? Chiếc váy cưới này mặc trên người cô uổng phí rồi. Cô, ngọc bội. Trên ngọc bội này có một chữ, còn là một chữ Hy. Hy, đó chẳng phải là tên của Nam tiểu thư sao? Vật định tình của Diệp tiểu thư và Hoắc tiên sinh. Sao lại có tên vợ cũ của anh ta ở trên đó? Đây là chuyện gì vậy? 3 người này đang giở trò gì vậy? Đúng vậy, sao có thể? Đây rốt cuộc là chuyện gì? Chuyện gì? Chẳng phải trong lòng anh đã có đáp án rồi sao? Hoắc Tranh, cái ngọc long phụng này là của Nam Hy. Vào ngày sinh nhật, bác Nam tặng cho cô ấy làm quà sinh thần. Ngọc liệu dùng để làm vô cùng đặc biệt, cặp nước là hiện chữ. Bây giờ anh còn nghi ngờ gì nữa không? Không, không phải như bọn họ nói. Bọn họ đang nói dối. Nhất định là bọn họ lén lút đổi miếng ngọc bội này. Đây căn bản không phải là miếng ngọc của tôi. Miếng ngọc bội này rốt cuộc có phải là của cô không? Không phải, không, là của tôi, là ngọc bội của tôi. Rốt cuộc ai mới là người nói dối? Là cô, người đàn bà độc ác này. Hoắc Tranh, tôi nên nói anh đáng hận hay là đáng thương đây? Ngay cả người cần báo ân này cũng có thể nhận nhầm. Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Chẳng phải là vật đính ước sao? Sao lại thành của vợ cũ Hoắc tổng rồi? Đúng đó, đến cả cái này cũng có thể nhầm lẫn được. Chuyện này cũng quá hoang đường rồi. Tiểu Tranh, đừng tin lời chúng nói. Chẳng lẽ anh quên rồi sao? Chính Nam Cẩn Chi đã hại mất mạng cha anh, còn khiến mẹ anh bị người ta phế gãy 2 chân, cuối cùng ôm hận mà mất mạng. Cô ta là con gái của Nam Cẩn Chi, sao có thể giúp anh được chứ? Nhất định là cô đã động tay động chân vào ngọc bội. Động tay động chân? Diệp tiểu thư, cô đúng là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Tôi ở đây còn chuẩn bị một món quà lớn, vừa hay có thể phục hồi chân tướng của vụ tai nạn 15 năm trước. Mời vào đi. Nam Hy, cô lại tìm đâu ra cái tên ăn mày này vậy? Lại muốn giở trò gì nữa đây? Ăn mày? Ông ta tên là Hoàng Tam, là công nhân của công trình Kim Việt 15 năm trước. Hoàng Tam? Không thể nào, năm đó tôi đã điều tra tất cả mọi người rồi, căn bản không có ai từng gặp ông ta. Trên danh sách cũng không có tên của ông ta. Đó là vì Hoàng Tam say rượu làm bậy,
đã sớm bị công trường đuổi việc rồi. Cha anh thấy ông ta đáng thương, vô gia cư, tạm thời thu lưu anh ta ở công trường. Ông ta là người cuối cùng nhìn thấy cha anh trước khi cha anh qua đời. Trước khi cha tôi qua đời, ông đã gặp ông ấy. Đúng là đã gặp. Ai ở đó? Mất mạng người rồi. Khi tôi chạy đến thì ông Hoác đã tắt thở rồi. Nhưng cha tôi rõ ràng là bị đè dưới lán công nhân bị sập. Đó là mất mạng do tai nạn. Đó là một cái lán bị vứt đi. Công trình sắp hoàn thành rồi. Lán trại dỡ gần xong rồi. Hôm trước ông Hoác còn nhắc tôi đừng có đến chỗ đó, nói là có nguy cơ sập. Kết quả là chính anh ta lại đến đó. Vậy sao ông không báo cảnh sát? Ông ấy đã cứu ông, bây giờ xảy ra chuyện rồi, sao ông không báo cảnh sát? Lúc đó tôi sợ hãi. Tôi không phải là công nhân ở công trường. Tôi sợ cảnh sát đến. Người đầu tiên bị nghi ngờ là tôi đó. Rõ ràng là ông có thể. Đủ rồi, Hoác Tranh, cho dù ông ta báo cảnh sát cũng không cứu sống được ba anh. Đây là 15 năm trước báo cáo thương tích của cha anh. Tin rằng anh đã xem vô số lần rồi. Nguyên nhân thực sự dẫn đến việc ông ấy mất mạng là vết thương ở sau gáy. Việc lán trại sập chỉ là tai nạn, còn người đã đẩy ngã ba anh, khiến ông ấy đầu rơi máu chảy mà mất mạng mới là hung thủ lấy mạng người thực sự. Hoác Tranh, anh tự cho mình là thông minh, nhưng 15 năm này anh có điều tra kỹ lưỡng sự thật không? Chính vì cái sự tự cho là đúng của anh mới khiến anh tìm sai người, báo sai ân, cuối cùng đến cả hận cũng hận sai người, báo sai thù. Ai biết cô ta nói thật hay giả? Nam Hy, rốt cuộc cô đã cho hắn bao nhiêu tiền để hắn làm chứng giả cho cô? Sao cô kích động vậy? Chuyện này có liên quan gì đến cô? Hay là nói cô đang giúp ai đó che đậy sự thật gì sao? Nam Hy, cô bớt ngậm máu phun người đi, không có bằng chứng. Cô dựa vào cái gì mà vu khống tôi? Diệp tiểu thư, người trên này là cô đúng không? Đây chẳng phải là Tưởng phó tổng của Hoắc thị sao? Sao anh ta lại ở trên xe với Diệp tiểu thư? Hai người bọn họ lại còn nắm tay nhau nữa. Chẳng lẽ hai người bọn họ... Cái này cũng loạn quá rồi. Cái này, các người không hiểu gì cả. Đang nói linh tinh gì vậy? Đừng kiếm nữa. Tưởng Duệ hôm nay chắc sẽ không đến đâu. Bây giờ anh ta chắc đã bị cảnh sát đưa đến cục cảnh sát để điều tra rồi. Để điều tra? Tôi cái gì cũng không biết. Chuyện này có liên quan gì đến tôi? Đừng giả vờ nữa. Tiểu Côn bây giờ đã bị cục cảnh sát truy nã toàn quốc, bắt cóc tôi, ám sát Chủ tịch Kiều, thuê người lấy mạng tôi diệt khẩu. Những chuyện này đều là do cô và Tưởng Duệ hai người cấu kết. Lấy mạng người diệt khẩu? Sao cô dám? Không có. Tiểu Tranh, tôi không có làm. Cô còn không thừa nhận. Cái này là cái gì? Cái này đều là giả. Là cô ta cố tình phá hoại hôn lễ của tôi, cố ý ngụy tạo. Cô đúng là cứng miệng. Có phải cô cho rằng tôi chỉ có một chứng cứ này thôi? Chủ tịch Kiều, bữa tiệc này ông còn nuốt trôi không? Chủ tịch Kiều, ông lại muốn làm gì? Ông đừng quên, trước đây ông đã bị người phụ nữ này uy hiếp, làm chuyện làm chứng giả rồi. Hôm nay lại muốn làm thêm lần nữa sao? Người bảo tôi làm chứng giả không phải Nam Hy, mà là cô, Diệp đại tiểu thư. Ông có biết ông đang nói gì không? Kiều Minh Viễn, ông đừng quên. Ông, Diệp tiểu thư, con gái tôi đã được tôi đưa ra nước ngoài chữa bệnh rồi. Cô còn muốn dùng nó để uy hiếp tôi? Tuyệt đối không thể. Uy hiếp? Diệp tiểu thư uy hiếp Chủ tịch Kiều sao? Lẽ nào những điều mà Nam tiểu thư vừa nói đều là sự thật? Chủ tịch Kiều, xin ông hãy nói toàn bộ sự thật mà ông biết từ 2 năm trước cho mọi người biết. Chủ tịch Nam bị người ta hãm hại. Trước cuộc họp hội đồng quản trị đó, tôi và Diệp tiểu thư đã hoàn thành một giao dịch, mới có vụ án oan của sau này. Giao dịch? Ông đang nói bậy bạ gì thế? Chuyện 2 năm trước cô cũng tham gia vào. Tiểu Tranh, anh sẽ không tin lời của kẻ thấy gió trở bàn tay này chứ? Tôi không biết có nên tin lời hắn hay không, nhưng lời của cô tôi sẽ không tin nữa đâu. Nói tiếp đi. Nói hết những gì ông biết ra đi. Bác sĩ, sao rồi? Cầu xin anh cứu con gái tôi với. Bệnh nhân bị xuất huyết nhiều, cần gấp máu RH âm tính. Chúng tôi đã điều động từ tất cả các ngân hàng máu lớn trong thành phố, nhưng vẫn chưa tìm được loại phù hợp.
chỉ có thể nghe theo số mệnh thôi. Sao lại như vậy? Sao lại như vậy chứ? Tôi là nhóm máu giờ H âm tính. Cô. Nhưng cần Chủ tịch Kiều cùng tôi làm một giao dịch. 2 năm trước, con gái tôi bị xuất huyết nhiều phải nhập viện, cần gấp máu giờ H để cứu mạng. Diệp tiểu thư cũng có nhóm máu này. Lấy cớ đó, chúng ta đã hoàn thành một giao dịch. Cô ta bảo tôi vào ngày họp hội đồng quản trị dẫn đầu phản đối Chủ tịch Nam, ép anh ta xuống đài. Không ngờ rằng Chủ tịch Nam vì sự phản bội của hội đồng quản trị mà bị đột quỵ tim. Cuối cùng là Tưởng Duệ đã ngăn mọi người lại, không cho gọi xe cứu thương, làm lỡ mất thời gian cấp cứu tốt nhất của Chủ tịch Nam. Chuyện này cũng quá độc ác rồi. Đúng là vừa ăn cướp vừa la làng mà. Đúng vậy. Tôi đã nộp tất cả bằng chứng về Tưởng Duệ cho tòa án rồi. Cô Diệp, cô với tư cách là tòng phạm cứ chờ đợi sự trừng phạt của pháp luật đi. Các người căn bản là một bọn ở đây diễn kịch cho ai xem đấy. Nhân chứng vật chứng đều có đủ, cô còn rảo biện gì nữa? Tiểu Tranh, em bị oan. Sao anh có thể tin lời của người đàn bà này chứ? Ai là Diệp Khả Hân? Cô báo cảnh sát rồi. Tôi không báo cảnh sát. Làm sao có thể cho tội ác của cô và Tưởng Duệ được đưa ra ánh sáng để cho ba tôi được rửa oan? Cô chính là Diệp Khả Hân sao? Chúng tôi nghi ngờ cô nhiều lần hợp tác với người khác thuê hung thủ hại người. Mời cô đi với chúng tôi một chuyến. Không có, tôi không có. Xin hãy phối hợp với chúng tôi điều tra. Chúng ta đi thôi. Được. Tiểu Tranh, anh không thể đi. Anh đã nói rồi, sẽ cho em và con một mái nhà, sẽ cho em hạnh phúc. Những lời thề này chẳng lẽ anh quên hết rồi sao? Từ khi cô từng bước tỉ mỉ thiết kế, cô đã phải liệu đến sẽ có kết quả như ngày hôm nay. Tôi hủy hôn lễ này cho tôi. Anh nói cái gì? Còn đứa bé trong bụng cô, bỏ nó đi cho tôi. Tiểu Tranh, anh có biết anh đang nói gì không? Đây là con của anh đấy. Đúng rồi. Nói đến con cái, Hoắc tổng vẫn nên đi kiểm tra, giám định quan hệ cha con đi, để tránh đứa bé này không phải của anh lại đi đổ vỏ cho người khác. Tiểu Tranh, những việc còn lại anh xử lý đi. Vâng Hoắc tổng. Ba mẹ, đừng gọi tôi là ba. Tôi không có đứa con gái vô sỉ như cô. Cô chẳng qua chỉ là một đứa mồ côi Diệp gia chúng tôi nhận nuôi thôi. Cô lại không phải là người nhà họ Diệp chúng tôi, cho nên nói những chuyện dơ bẩn mà cô làm không có một chút quan hệ nào với nhà họ Diệp chúng tôi cả. Lúc đầu các người không phải nói như vậy. Các người nói mặc kệ tôi dùng biện pháp gì, chỉ cần tôi có thể gả cho Hoắc Tranh thì có thể danh chính ngôn thuận trở thành đại tiểu thư nhà họ Diệp. Bây giờ các người sao lại trở mặt không nhận thế hả? Câm miệng cho tôi. Ba mẹ, đi. Nam Hy, anh muốn làm gì? Tránh ra, tôi có chuyện muốn nói với Nam Hy. Vừa nãy ở hôn lễ đã nói đủ rõ ràng rồi. Nam Hy không nợ anh cái gì cả. Nếu anh còn chút lương chi nào thì đừng đến làm phiền cô ấy nữa. Đây là chuyện giữa tôi và cô ấy. Tránh ra. Nếu tôi không tránh thì sao? Nam Hy, Ngọc Bội, Hoắc Tranh, anh thấy anh hại cô ấy chưa đủ, có phải không? Cô ấy bây giờ thành ra như vậy, tất cả đều là vì cái tên cặn bã như anh, Lăng Phong. Buông anh ta ra. Không biết Hoắc tiên sinh còn có gì muốn nói với tôi? Hay là nói nghi ngờ về chứng cứ vừa rồi? Không phải. Nam Hy, 15 năm trước ngọc bội này là cô đưa cho tôi đúng không? 15 năm trước, nếu tôi biết anh sẽ khiến tôi phải ngồi tù, gia đình tan nát, nhận nỗi đau mất chân, tôi sẽ không đưa nó cho anh. Xin lỗi. Xin lỗi hả? Anh cảm thấy ba chữ này có thể khiến ba tôi sống lại không? Hay là có thể khiến nỗi đau của tôi trong 2 năm qua hoàn toàn biến mất? Vụ án của ba cô, tôi sẽ toàn lực phối hợp để tái thẩm. Hơn nữa trong tay tôi có một vài chứng cứ. Đây là việc anh nên làm. Nói xong rồi chứ? Nói xong rồi, vậy thì đừng ở đây làm vướng mắt nữa. Mau đi giải quyết đống rắc rối của vị hôn thê nhà anh đi.
Đợi đã, anh muốn làm gì? Đây là đồ của cô. Ít nhất hãy để tôi trả lại vật về chỗ cũ đi. Cái này có phải của tôi không? Tôi không còn để ý nữa rồi. Vứt đi đi. Sau khi Hoắc Tranh hủy bỏ hôn ước, 2 năm trước, Chủ tịch tập đoàn Nam Thị, vụ án tham ô chính thức mở phiên tòa, công khai tái thẩm. Nam Hy, con gái của Nam Cẩn Chi, cùng luật sư tham dự. Hoắc tổng, theo lời ngài phân phó, trước khi khai mạc, đã đưa Tiểu Côn đến đồn cảnh sát làm nhân chứng quan trọng. Các chứng cứ khác cũng đã trình lên tòa án. Nhưng Diệp tiểu thư vì mang thai, tạm thời được tại ngoại đợi xét xử, đã về nhà họ Diệp dưỡng thai rồi. Dưỡng thai. Ý của nhà họ Diệp là đứa bé trong bụng Diệp tiểu thư dù sao cũng là con của nhà họ Hoắc. Hy vọng ngài có thể cho cô ấy thêm một cơ hội nữa. Họ Hoắc. Lập tức hủy bỏ tất cả hợp tác với nhà họ Diệp. Vâng, tôi đi làm ngay đây. Hoắc Tranh, anh tự cho mình là thông minh, nhưng bao nhiêu năm qua anh có thực sự tìm kiếm sự thật không? Chính vì sự tự cho là đúng của anh mới khiến anh tìm sai người, báo sai ân, cuối cùng ngay cả hận cũng hận sai người, báo sai thù. Người tôi tìm kiếm bao nhiêu năm nay ở ngay bên cạnh, lại bị tôi hại cho gia đình tan nát. Rốt cuộc tôi đã làm gì vậy? Mộ cha, Nam Cẩn Chi. Em muốn ở một mình với ba em một lát. Được. Vậy anh ra ngoài đợi em. Có chuyện gì thì gọi anh. Ba. Chuyện con hứa với ba, con đã làm được rồi. Đây là bản án của tòa án. Phán quyết Hoắc Thị phát báo cáo xin lỗi và trả lại tất cả tài sản của Nam Thị đã bị thôn tính phi pháp năm đó. Ba. Tập đoàn Nam Thị là tâm huyết cả đời của ba. Mặc dù bây giờ nó không còn gì cả, nhưng con sẽ làm lại từ đầu, điều hành nó thật tốt. Anh đến đây làm gì? Tôi thấy tin tức rồi. Tôi muốn đến viếng bá phụ Nam một chút. Viếng? Viếng như thế nào? Giống như 2 năm trước. Anh làm gì vậy? Xin lỗi, chuyện 2 năm trước, xem ra trí nhớ của Hoắc tổng không hề kém. Vẫn còn nhớ những việc mình đã làm. Cảnh sát đã bắt giữ Tưởng Duệ trên toàn quốc rồi. Tôi cũng đã phái thám tử Tư đi. Tin rằng rất nhanh sẽ bắt được hắn về quy án. Về phần những cổ đông của Nam Thị, tất cả đều đã nhận tội rồi. Nếu không có anh chống lưng ở phía sau, bọn họ làm sao có bản lĩnh lớn như vậy, hại mất mạng ba tôi, gây ra bao nhiêu chuyện như vậy. Tòa án không phán tội anh sẽ không cảm thấy mình rất vô tội đấy chứ? Tôi biết, tất cả mọi chuyện đều do tôi mà ra. Hôm nay tôi đến chính là muốn xin lỗi em và bá phụ Nam. Không cần. Anh dựa vào cái gì mà cho rằng tôi và ba tôi sẽ chấp nhận lời xin lỗi của anh? Anh căn bản không xứng. Mời anh lập tức rời đi. Nam Hy, cho tôi thêm một cơ hội để bù đắp cho em có được không? Đây là
Đội ngũ y tế chỉnh hình hàng đầu thế giới. Bọn họ có thể chữa khỏi chân của em. Chân của tôi chẳng phải là do anh ban tặng sao? Bây giờ anh giả bộ cái gì? Bác sĩ mà anh giới thiệu, tôi căn bản không dám dùng, cũng không thể dùng. Nam Hy, em có thể hận tôi, nhưng em không thể không để ý đến cơ thể của mình. Anh không đi đúng không? Được, tôi đi. Đợi đã. Người nên đi không phải là em, là tôi. Tưởng Duệ vẫn còn đang trốn. Hắn bị cảnh sát truy đuổi gắt gao, rất có thể sẽ cố ý báo thù. Khoảng thời gian này em chú ý an toàn. Điểm này không cần anh nhắc nhở. Cũng phải. Đứng lại. Mang đồ của anh đi, đừng làm bẩn mộ của ba tôi. Nam Hy, em không sao chứ? Hắn không làm gì em chứ? Em không sao, đừng lo lắng. Đều tại anh, không nên để em ở đây một mình. Sau này anh sẽ không bao giờ rời khỏi em nửa bước. Hoắc tổng, cái này, Nam tiểu thư đây là không chịu tiếp nhận điều trị sao? Đây là đội ngũ y tế chỉnh hình hàng đầu thế giới đó, nhất định có thể chữa khỏi chân của cô ấy. Cậu nói với bác sĩ rằng về việc điều trị cho Nam Hy, bảo người phụ trách đội của bọn họ liên hệ Lục Lăng Phong. Liên hệ Lục thiếu. Cái này, nếu em không tin tưởng bác sĩ tôi tìm, vậy bác sĩ Lục Lăng Phong tìm đến, em hẳn là có thể chấp nhận chứ? Vâng, tôi hiểu rồi. Alo. Đương nhiên có thể, chúng ta bây giờ có thể qua đó. Sao vậy? Có chuyện gì mà vui vẻ vậy? Nam Hy, chân của em có hy vọng hồi phục rồi. Bác sĩ, sao rồi? Theo kết quả kiểm tra, dây thần kinh ở chân của Nam tiểu thư vẫn còn nguyên vẹn, khả năng hồi phục vẫn là có thể. Vậy đại khái cần bao lâu? Ngắn thì 3 đến 5 tháng, dài thì 3 đến 5 năm. Còn phải xem ý chí của bệnh nhân nữa. Dù sao thì quá trình hồi phục rất gian khổ. Tiểu thư Nam phải chuẩn bị tâm lý trước. Chỉ cần có thể giúp chân tôi hồi phục, tôi không sợ gian khổ. Tôi tin Nam tiểu thư có thể kiên trì. Tôi sẽ sắp xếp phương án điều trị cho Nam tiểu thư ngay đây. Làm phiền anh rồi, bác sĩ. Không phiền. Nên làm mà. Hoắc tổng, theo lời ngài dặn, đã sắp xếp kiểm tra cho Nam tiểu thư rồi. Bất kể phải trả giá lớn đến đâu, nhất định phải chữa khỏi chân cho cô ấy. Vâng. Vào. Hoắc tổng, theo lời ngài dặn, một phần kết quả giám định khác đã đưa đến nhà họ Diệp rồi. Nhà họ Diệp xử lý thế nào? Sau khi chủ tịch Diệp biết đứa bé Diệp Khả Hân mang thai không phải là của ngài, thì đã nổi trận lôi đình, đã đuổi cô ta ra khỏi nhà họ Diệp rồi. Phái thêm mấy người theo sát vào. Vâng, đã sắp xếp người đi rồi. Nhưng mà vào thời điểm nhạy cảm này, cho dù Diệp tiểu thư có rơi vào đường cùng, dám đi tìm Tưởng Duệ, vậy Tưởng Duệ có dám gặp cô ta không? Anh ta sẽ gặp. Là tôi. Anh muốn hù mất mạng em hả? Sao anh nỡ hù em chứ? Anh chỉ là muốn xem thử dạo này con thế nào rồi. Cho anh nghe tim nó đập đi mà. Thôi đi. Đều tại đứa bé này mới hại tôi bị nhà họ Diệp đuổi ra. Bây giờ cả Giang Thành đều đang chê cười tôi.
Sớm nghe lời tôi, lấy mạng người phụ nữ đó thì căn bản sẽ không đến bước này. Bây giờ xong hết rồi. Không, chỉ cần rời khỏi Giang Thành, chúng ta vẫn còn cơ hội. Đồ đạc mang theo chưa? Mang rồi. Đây là cơ mật thương mại của Hoắc thị. Anh là vệ sĩ của Hoắc thị. Sao bọn họ có thể tìm đến đây? Bây giờ chúng ta phải làm sao? Hoắc Tranh, là anh ép tôi. Tiểu Tranh, không ngờ Tưởng Duệ lại độc ác như vậy. Hổ dữ không ăn thịt con. Anh ta ngay cả con mình cũng không cần, cứ vậy mà chạy rồi. Anh ta chạy không thoát đâu. Đuổi theo. Tiểu Tranh, em biết sai rồi. Xin anh cứu em với. Cứu cô? Lúc trước cô hãm hại Nam Hy trong tù. Cô nên nghĩ đến kết cục ngày hôm nay rồi chứ. Xử lý sạch sẽ. Vâng. Lên. Bác sĩ nói chiều nay em có thể về nhà tĩnh dưỡng điều trị rồi. Anh thấy với tốc độ này chắc không cần đến 3 tháng đâu là có thể đi lại bình thường rồi. Đừng dỗ em nữa. Sao có thể nhanh như vậy được? Tập đoàn Hoắc thị sóng gió chưa yên, sóng gió lại nổi. Cơ mật hợp tác với tập đoàn y tế hải ngoại bị tiết lộ, có thể phải đối mặt với bồi thường vi phạm hợp đồng hàng chục tỷ. Được biết, người tiết lộ bí mật là cựu phó tổng của Hoắc thị, họ Tưởng. Mấy ngày trước, họ Tưởng vì vụ án lấy mạng người đang bị truy nã trên toàn quốc. Nghe nói, hội đồng quản trị của Hoắc thị đang bàn bạc để Hoắc Tranh tạm thời rời khỏi vị trí tổng giám đốc tập đoàn. Đây đều là do anh ta tự chuốc lấy. Anh đi nghe điện thoại. Anh đi đi, một mình em vẫn ổn. Quên lấy đồ gì sao? Diệp Khả Hân. Sao lại là cô? Nam Hy, người đàn bà này. Cô hủy hoại tất cả những gì thuộc về tôi muốn lấy mạng cô. Cô có ngày hôm nay đều là báo ứng của cô. Cô im miệng. Nếu không phải tại cô, tôi đã sớm trở thành Hoắc Thái Thái rồi. Dừng tay. Cô không sao chứ? Xuống mổ đi. Tại sao? Tại sao anh vì người đàn bà này mà có thể mất mạng? Đưa cô ta ra ngoài cho tôi. Đưa đến bệnh viện tâm thần. Vâng, thả tôi ra. Vết thương của anh, tôi đi gọi bác sĩ. Em đang quan tâm tôi sao? Tôi không muốn nợ anh một mạng. Em không nợ tôi, là tôi nợ em. Còn nợ cả con nữa. Anh đều biết rồi. Hoắc tổng, đây là 2 năm trước báo cáo kiểm tra sức khỏe khi Nam tiểu thư vào tù. Cô ấy thật sự đã từng có con, là con của chúng tôi. Lúc đó kiểm tra ra có thai. Theo lý thuyết đã không phù hợp yêu cầu vào tù. Là Diệp tiểu thư đã giở trò, mua chuộc bác sĩ, ép Nam tiểu thư uống thuốc bỏ con. Là tôi có lỗi với em. Còn có con nữa. Bây giờ anh nói những điều này có ý nghĩa gì? Cho dù đứa bé đó không bị Diệp Khả Hân hại mất mạng, tôi cũng sẽ không sinh nó ra. Em nói cái gì? Anh dựa vào cái gì mà cảm thấy tôi sẽ sinh con của kẻ lấy mạng cha mình? Nam Hy, em hận tôi đến vậy sao? Hận? Tự anh nghĩ lại xem anh đã làm những gì. Tôi không hận anh. Chẳng lẽ còn phải yêu anh sao? Đau. Anh mau đi đi. Hoắc tổng. Anh sao vậy Hoắc tổng? Hoắc tổng.
Hoắc tiên sinh sao rồi? Hôn mê sâu. Tối nay nếu không tỉnh lại, có thể sẽ thành người thực vật. Cái vị Hoắc tiên sinh này cũng thật là xui xẻo. Nghe nói là bị vị hôn thê cũ đâm một dao. Thì đó, nhát dao đó may mà đâm lệch. Nhưng tôi đoán chắc là anh ta không tỉnh lại được đâu. Không nói nữa, đi thôi. Hoắc Tranh, anh đáng lẽ nên cùng với người cha bạc tình kia của anh cùng nhau mất mạng đi mới phải. Tôi đây làm em trai, nhất định sẽ cho anh mất mạng có tôn nghiêm. Là cô. Nhìn cái gì mà nhìn? Nhìn nữa tôi lấy mắt anh ra bây giờ. Anh không sao, khiến cậu thất vọng rồi. Nam tiểu thư, cô đến rồi. Bác sĩ nói sao rồi? Bác sĩ nói không bị thương đến chỗ hiểm, chỉ là mất máu quá nhiều, cần phải nghỉ ngơi thật tốt. Họa hại riêng ngàn năm, loại người như hắn sao có thể dễ dàng mất mạng như vậy được? Vậy nếu không sao rồi, chúng tôi xin phép đi trước. Nam Hy, anh còn có việc gì sao? Tôi có cách bắt được Tưởng Duệ, để hắn chịu tội. Các người lại hợp lực để sắp đặt một cái bẫy, dụ tôi vào chồng. Người lấy mạng nhiều người như vậy, ngươi cho rằng có thể trốn khỏi sự trừng phạt của pháp luật sao? Đây gọi là lưới trời lồng lộng, thưa mà khó lọt. Các người vậy mà lại liên kết hãm hại tôi. Nam đại tiểu thư, chẳng lẽ cô quên rồi sao? Chính Hoắc Tranh đã hại mất mạng cha cô. Người lấy mạng cha tôi không phải ai khác, chính là Tưởng Duệ anh. Nam đại tiểu thư, cô đúng là đầu óc tỉnh táo thật. Vậy mà lại giúp hắn nói chuyện. Không cần phải phí lời với hắn nữa. Cậu vừa nói là vì quan hệ huyết thống nên mới muốn tiễn tôi một đoạn đường. Lời này là có ý gì? Anh chẳng phải tự xưng thông minh sao? Anh đoán không ra sao? Người cha tốt của anh, Hoắc Sơn Hải, bề ngoài là người chồng mẫu mực, người cha mẫu mực, nhưng sau lưng lại có đứa con riêng là tôi đây. Cũng tức là anh và tôi chính là anh em cùng cha khác mẹ. Anh em ruột. Vậy sao anh lại trăm phương ngàn kế cản trở tôi điều tra nguyên nhân mất mạng của cha anh? Cô đoán không ra sao? Bởi vì chính hắn đã lấy mạng cha tôi. Cái gì? Hắn đã lấy mạng cha của anh? Đó cũng là cha hắn. Vậy chẳng phải là hắn lấy mạng cha mình sao? Anh cũng không ngốc nhỉ? Đáng tiếc là đã qua 15 năm rồi. Sớm biết như vậy, tôi nên sớm đưa anh xuống dưới đó để bầu bạn với lão già kia rồi. Ông không thể đi, mẹ tôi vẫn còn ở nhà chờ ông. Ông nhất định phải đến gặp mẹ tôi một lần. Cái thằng nhóc này, chuyện này ta đã nói rất nhiều lần rồi. Ta đã kết hôn rồi, không thể cùng cậu đi gặp mẹ cậu được. Này, cho cậu 200 tệ, cầm lấy mà ăn cơm đi. Anh tự tay lấy mạng cha mình. Anh thật sự điên rồi. Hoắc Sơn Hải mất mạng là đáng đời. Mẹ tôi đến cuối cùng, ngay cả mặt mũi của ông ta cũng không được nhìn thấy. Loại đàn ông bạc tình bạc nghĩa như ông ta không xứng sống trên đời này. Bạc tình bạc nghĩa, chi bằng anh xem cái này trước đi. Giữa anh và tôi căn bản không có quan hệ huyết thống. Anh căn bản không phải là con trai của ba tôi. Không thể nào, chuyện này không thể là thật. Anh nhất định là đang gạt tôi. Mẹ anh mắc chứng hoang tưởng nghiêm trọng. Cái gọi là cha chẳng qua chỉ là do bà ấy tưởng tượng ra mà thôi. Tất cả những điều này chỉ là lời nói dối thiện ý mà thôi. Không thể nào, chuyện này tuyệt đối không thể là thật. Đúng, tôi biết rồi, anh nhất định là đang gạt tôi. Anh muốn bảo chữa cho Hoắc Sơn Hải phải không? Anh chắc chắn đang lừa tôi. 15 năm nay, anh từng bước tính toán. Đầu tiên là tiếp cận cuộc sống của tôi, sau đó lợi dụng Diệp Khả Hân để phá hoại hôn nhân của tôi, vu khống hãm hại, gián tiếp hại mất mạng bác Nam. Bây giờ mọi chuyện vỡ lở rồi, anh định dùng một lời nói dối để che đậy vô số lời nói dối khác, đúng không? Tôi lại làm nhiều chuyện như vậy sao? Anh ta có vẻ thực sự phát điên rồi. Không thể nào. Sao ông ta có thể không phải là ba tôi được? Không, tôi vì ông ta mà lấy mạng người đó. Ông ta hủy hoại cả đời tôi. Sao có thể không phải chứ?
đưa cậu ta đến cục cảnh sát cho tôi. Vâng. Sao có thể chứ? Ba, kẻ chủ mưu hãm hại ba cuối cùng cũng bị bắt rồi. Linh hồn ba trên trời, lần này cuối cùng cũng có thể yên nghỉ rồi. Nam Hy, bắt lấy Tưởng Duệ. Giữa anh và tôi, từ nay về sau không ai nợ ai. Chúng ta cũng không có gì để nói nữa. Cảm ơn. Lăng Phong, chúng ta đi thôi. Đợi đã, anh muốn làm gì? Anh có thôi đi chưa? Chúng tôi giúp anh diễn vở kịch này, không có nghĩa là Tiểu Hy đã tha thứ cho những gì anh đã làm trước đây. Tôi vẫn là câu nói đó, đừng làm phiền cuộc sống của Tiểu Hy nữa. Tiểu Hy, đây có phải là suy nghĩ thật của em không? Phải. Dưỡng thương cho tốt đi, Hoắc tiên sinh. Từ nay về sau, chúng ta không ai nợ ai. Lăng Phong, đi thôi. Không ai nợ ai. Hoắc tổng, Hoắc tổng, tôi gọi bác sĩ đến. Không cần. Chút đau này chắc không bằng 1/1000 những gì tôi gây ra cho cô ấy. Nam Hy, có phải cô ấy thực sự không chịu tha thứ cho tôi không? Xem ra Nam tiểu thư đã quyết tâm rồi. Là tôi nhiều chuyện rồi. Nhưng Hoắc tổng, nếu anh nhất quyết muốn theo đuổi Nam tiểu thư, cũng không phải là không thể. Truyền hình trực tiếp sự kiện thể thao. Sau 5 năm, đội trưởng đội Lăng Phong, Lục Lăng Phong, một lần nữa tham gia giải đua xe hữu nghị tứ thành, mà tập đoàn Hoắc thị sau bao sóng gió. Hoắc tổng Hoắc Tranh cũng lần đầu tiên xuất hiện. Lăng Phong, đợi đã. Đây là chuỗi hạt mà ba em để lại cho em để giữ bình an. Bây giờ em tặng nó cho anh. Hy vọng sau này mỗi trận đấu của anh đều bình an vô sự. Cảm ơn chuỗi hạt của em, anh nhận. Nam Hy, nếu anh thắng trận đấu này, em có thể đáp ứng anh một nguyện vọng không? Được. So với chuỗi hạt của em, anh càng tin vào nụ hôn may mắn của em hơn. Đi nhé, cố lên. Hoắc tổng, anh không sao chứ? Tôi nhớ là bên đầu tư cũng có quyền tham gia đúng chứ? Hoắc tổng, anh là muốn chuyện này. Trời ơi, tôi không nhìn lầm chứ? Đây là tổng tài Hoắc thị, Hoắc Tranh đã lên sàn. Lục Lăng Phong, có dám đấu một trận không? Đây là sân nhà của tôi. Dù có thắng cũng không vẻ vang gì. Đừng nói nhảm nữa. Chỉ hỏi anh là đấu hay là không. Lên xe đi. Ba, 2, 1. Không ngờ đấy, kỹ thuật của Hoắc tổng vậy mà không kém Lục Lăng Phong. Thích quá. Trời ơi, Lục đại thiếu gia vậy mà ở cửa ải cuối cùng vượt xe ở khúc cua, ngầu quá đi mất. Anh có phục hay không? Nam Hy, anh thắng rồi. Em nhìn thấy rồi, ra nhiều mồ hôi thế. Nam Hy, em đã đồng ý. Nếu anh thắng, em sẽ đáp ứng cho anh một nguyện vọng. Nam Hy, em có nguyện ý gả cho anh không? Gả cho anh ấy đi.